Cái đồ già phế vật, đừng có cản đường ta. Là mẹ ta, bà còn không xứng. Bà già khốn kiếp. Cổ phần của tập đoàn Cảnh Vân trong tay bà vẫn còn 1 phần đúng không? Cả cái thằng rác rưởi mất tích mấy năm kia nữa. Nghe lời ta, ngoan ngoãn giao ra đây. Nếu không, bà sẽ không có mấy ngày yên ổn đâu. Không. Nhà chúng tôi chẳng còn gì cả. Phần cổ phần của Tiểu Vũ nhất định phải để dành cho nó. Nếu không, lỡ một ngày Tiểu Vũ nó trở về, vẫn còn đang nằm mơ đấy hả? Thằng con rác rưởi đó chắc mất mạng ngoài kia từ lâu rồi. Bà còn nhớ đến nó, bảo nó về báo mộng cho bà đi. Bà già khốn nạn, khuyên bà ngoan ngoãn hợp tác đi. Bằng không, ta sẽ thiêu bà ngay tại linh đường này. Bà già kia, bao nhiêu năm qua, một mình bà nuôi nấng 2 đứa con trai trưởng thành. Chắc là cũng vất vả và cô quạnh lắm nhỉ. Để ta tiễn bà xuống dưới đó bầu bạn với họ, được không? Không được. Vivi, con không được làm như vậy. Dù sao tôi cũng là mẹ chồng của con mà. Sợ hả? Giờ mới biết sợ sao? Đã sợ rồi thì mau ngoan ngoãn giao số cổ phần đó ra đây đi. Tôi chỉ có thể giao phần của mình thôi. Chán thật. Mấy đứa lên. Dừng tay. Mẹ. Tiểu Vũ, con vẫn còn sống. Mẹ. 6 năm qua, mẹ đã phải chịu khổ rồi. Anh cả của con đã bị đôi gian phu tiện phụ này hãm hại. Mẹ không sao cả. Anh cả của con khổ quá mà. Thật không ngờ tên phế vật như anh vẫn chưa mất mạng. Kẻ phải mất mạng là các người mới đúng. Đồ khốn nạn. Anh tưởng mình biến mất vài năm, quay về nói vài câu dọa dẫm là có thể làm anh hùng sao? Ta khuyên anh nên biết điều một chút. Nếu không, ta sẽ cho anh vế vài cái xương ngay bây giờ. Đừng. Sở Thiên đã không còn nữa rồi. Các người không được làm hại Tiểu Vũ của ta nữa. Vậy thì ngoan ngoãn giao số cổ phần ra đây. Mẹ. Không cần sợ bọn họ. Ác giả ác báo. Quả báo của bọn chúng chính là con. Quả báo của ta. Thích dùng miệng lưỡi để dọa dẫm sao? Mấy đứa lên. Đánh đi, mau lên. Đánh nát bét cái miệng nó cho ta. Thật không ngờ tên phế vật như anh ra ngoài vài năm lại học được chút võ công. Gọi cả một xe tay đánh tới đây. Đánh đấm giỏi lắm phải không? Được thôi, nếu đã trở về dâng mạng, ta sẽ cho anh tọa nguyện. Để xem 2 bàn tay anh đánh được mấy người. Oai phong thật đấy. An Mộ Vân, cô đúng là nắm bắt tin tức nhanh thật. Bạn trai cũ vừa về đến nhà là đã đánh hơi thấy mùi mà tìm đến ngay. Năm đó anh, Sở Vũ, em chỉ hỏi anh một câu. 6 năm nay ở bên ngoài, anh có, không có? Mộ Vân, trong lòng anh chỉ có mình em. Chỉ là anh không có cách nào liên lạc với em tin anh. Quay về là tốt rồi. Mộ Vân, em. An Mộ Vân. Hắn năm đó biến mất không một lời từ biệt. Đi một mạch suốt 6 năm. Mà cô cũng nhịn được sao? Cô thiếu đàn ông đến thế. Ngậm cái miệng của anh lại, nếu không chỉ khiến anh mất mạng nhanh hơn thôi. Ta đếm đến 3. Dẫn người của các người cút khỏi linh đường ngay cho ta. Trước đó vì không biết chuyện biến cố trong nhà nên đã đích thân chỉ định để công ty của anh cả đứng ra tổ chức tiệc tẩy trần, vốn là muốn cùng gia đình chia sẻ vinh quang tột đỉnh. Nào ngờ lại trở thành vốn liếng để 2 kẻ vô dụng này khoe khoang. Vậy các người đã bao giờ nghĩ tới Minh Châu đầy dẫy hào môn, vị Lang Nha Vương đó tại sao lại chỉ định tập đoàn Cảnh Vân đứng ra tổ chức tiệc tẩy trần? Lang Nha Vương là hạng người nào? Ý muốn của ngài ấy là thứ mà kẻ tiểu nhân như anh có thể đoán được sao? Nhưng tôi lại thấy rằng có lẽ ngài ấy đơn thuần là để mắt tới tôi, Thẩm Vi Vi rồi. An Mộ Vân, chẳng mấy ngày nữa đâu. Cô có tin là tôi chỉ cần một cuộc điện thoại là hủy bỏ ngay lập tức tư cách tham dự tiệc tẩy trần của An gia các người không?
Nực cười. Danh sách này là do chính tổng đốc phủ đích thân soạn thảo. Không phải ai muốn hủy là hủy được đâu. Tôi sẽ gọi điện cho tổng đốc phủ ngay bây giờ, để cho các người thấy xem lão tử có quyền thay đổi hay không. Trợ lý Tần, là tôi, Tiểu Trần đây. Chuyện là thế này. Về danh sách khách mời tiệc tẩy trần ngày mai, bên tập đoàn Cảnh Vân có chút ý kiến điều chỉnh. Anh xem có thể loại bỏ An ra khỏi danh sách được không? Dạ vâng. Làm phiền trợ lý Tần rồi. Người ở đầu dây bên kia chính là trợ lý tổng đốc. Kinh Chập đại nhân đã dặn dò rồi, phàm là chuyện gì cũng phải ưu tiên chúng tôi trước. An ra các người bị hủy tư cách rồi. An Mộ Vân, cuộc điện thoại này của cô chắc là nhận được tin bị hủy tư cách rồi nhỉ? Vừa rồi quả thực là tôi nói không đúng. Không cần đợi đến ngày mai đâu. Kể từ giây phút này, An ra các người không xứng để đấu với Thẩm Vi Vi tôi. Chuyện này là Sở ra chúng ta làm liên lụy đến con rồi. Mộ Vân, mẹ, không cần hoảng sợ. Họ lấy tư cách gì mà đòi hủy bỏ tư cách của chúng ta? Thiệp mời sẽ được gửi đến An gia ngay. An Mộ Vân, cô nhìn lại mình xem, đang giúp đỡ một tên ngu ngốc cỡ nào. Hắn ta lại dám nói là mình có thể kiếm được thiệp mời. Đúng là nực cười. Đồ ngu xuẩn, đó là tiệc tẩy trần của Lang Nha Vương đấy. Làm gì có khái niệm mời mọc, chỉ có thông báo thôi. Ngay cả những gia tộc hàng đầu ở Minh Châu, trong mắt vị dị tính vương kia thì tính là cái thá gì? Sở Vũ, anh đừng như vậy. Đó là tiệc tẩy trần của Lang Nha Vương trên toàn bộ Minh Châu, không ai có tư cách được mời cả. Nhưng anh cứ yên tâm, em có cách. Không, Mộ Vân, anh thực sự có thiệp mời mà. Kinh Chập, chuẩn bị một tấm thiệp mời độc nhất cho tiệc tẩy trần. Trong vòng 1 phút phải đưa đến cho tôi. Anh bị điên rồi hả? Dám chém gió đến cả. Kinh Chập đại nhân, muốn tham dự tiệc tẩy trần hả? Anh có sống được đến ngày mai hay không còn là vấn đề đấy. Tiểu Vũ, đừng có đùa dẫn kiểu đó chứ. Kinh Chập đại nhân, cô ta là tổng đốc của Minh Châu đấy. Cùng lắm là 1 phút thôi. Kinh Chập có đến được hay không? Lát nữa là biết ngay. Anh đúng là loại chỉ biết ba hoa, thật biết cách làm màu đấy. Được thôi, Tiểu ra đây, sẽ chờ xem sao. Nếu không đợi được, Kinh Chập đại nhân, tổng đốc Minh Châu Kinh Chập đại nhân đến. Kinh Chập đại nhân thực sự đến rồi. Không thể nào, chắc chắn là trùng hợp thôi. Tôi là người phụ trách buổi tiệc tẩy trần mà, đúng không? Chắc chắn ngài ấy đến tìm tôi rồi. Kinh Chập đại nhân, tôi là Thẩm Vi Vi của tập đoàn Cảnh Vân, người tổ chức buổi tiệc tẩy trần lần này. Tôi nào có đức có tài gì mà được ngài đích thân ghé thăm cơ chứ? Không biết ngài có phân phó gì không? Kinh Chập, thứ ta cần đã mang đến chưa? Đây là thiệp mời tiệc tẩy trần ngày mai. Toàn Minh Châu chỉ có một bản duy nhất này thôi. Được, đồ đã mang tới rồi, lui ra đi. Sở Vũ, không ngờ con thực sự quen biết Kinh Chập đại nhân đấy. Bà già kia, bà thực sự tưởng đó là Kinh Chập đại nhân sao? Ý cậu là sao? Ý là sao hả? Cái bà già này đúng là biết cách giả ngây giả ngô thật đấy. Kinh Chập đại nhân thật sự mà lại không thèm ngó ngàng đến người phụ trách tiệc tẩy trần như tôi sao? Người này chắc chắn là diễn viên do đứa con vô dụng của bà thuê đến rồi. Động não chút đi, bà già. Kinh Chập đại nhân là nhân vật tầm cỡ nào mà lại để con trai bà gọi tới gọi lui, còn đối xử cung kính với nó như thế? Bà tưởng hắn là Lang Nha Vương chắc. Tiểu Vũ, sao con có thể tìm người giả mạo Kinh Chập đại nhân chứ? Giả mạo tổng đốc Minh Châu, tội nặng khó thoát. An Mộ Vân, tin này mà truyền ra ngoài, xem cô còn làm sao giữ được cái tên phế vật này. Cô quên rồi sao? Cô tổ chức tiệc tẩy trần cho Lang Nha Vương ngay tại khách sạn dưới tên tôi đấy. Tin này mà truyền ra ngoài thì buổi tiệc tẩy trần của cô coi như không làm được rồi nhỉ? Trần thiếu, không được đâu. Khách sạn của An Mộ Vân là nơi duy nhất đạt chuẩn 6 sao tại Minh Châu mới miễn cưỡng xứng tầm với thân phận Lang Nha Vương. Những khách sạn khác căn bản không đủ tư cách dám dùng chuyện này uy hiếp tôi. Đó là tiệc tẩy trần của Lang Nha Vương đấy. Cô có cái gan đó sao? Tôi chính là có cái gan đó.
Vì tôi là người đứng trên đỉnh tháp ở Minh Châu. Không giống các người, chỉ biết dùng thủ đoạn hèn hạ để mưu cầu danh lợi. Các người mãi mãi chỉ là lũ chuột cống trong rãnh tối. Rốt cuộc có phải là kinh chập hay không? Tôi và Mộ Vân có đến được tiệc tẩy trần hay không? Đó không phải là việc các người cần bận tâm. Quan trọng là các người bây giờ phải mất mạng. Sở Vũ, có rất nhiều cách để báo thù. Trực tiếp lấy mạng người không phải là thượng sách. Vậy em nghĩ sao? Ngày mai chúng ta cứ đến tiệc tẩy trần, tìm Lang Nha Vương đòi lại công đạo. Em không tin ngài ấy là anh hùng của đại hạ mà lại đi coi trọng đôi tiểu nhân này, rồi còn cất nhắc các người. Được thôi, các người cứ chờ đấy, đợi đến khi tôi trở thành người thân cận bên cạnh Lang Nha Vương. Anh, cô và cả cái nhà họ An này đều phải mất mạng không chỗ chôn thân. Còn dám mơ tưởng mời Lang Nha Vương đến đòi công đạo sao? An Mộ Vân, nhà họ An của cô đã bị hủy tư cách tham dự rồi. Các người đến cửa cũng không vào được đâu. Vậy nếu chúng tôi vào được thì sao? Thằng nhãi danh, anh vẫn còn đang nằm mơ giữa ban ngày hả? Anh thực sự tưởng rằng một tấm thiệp mời giả là có thể vào được tiệc tẩy trần sao? Ngày mai nếu các người mà vào được, không nói lời nào khác, ta lập tức quỳ xuống đất dập đầu lại các người 3 cái. Được, vậy anh cứ chuẩn bị dập đầu đi. Cứ đợi đấy, đợi ta tổ chức xong tiệc tẩy trần, ta sẽ từ từ chơi đùa với anh. An Mộ Vân, ta thực sự không ngờ cô lại hồ đồ đến mức này. Đã đến nước này rồi, cũng không chịu lấy lòng chúng tôi, mà vẫn cứ khăng khăng bảo vệ tên phế vật này. An gia nằm trong tay cô, coi như là tận số rồi. Sở Vũ, tấm thiệp mời này là thật sao? Em không tin anh. Không phải, nếu là tình huống lúc nãy thì em chắc chắn tin anh rồi. Nhưng mà, dù sao chuyện này thực sự trong lòng em cũng không chắc chắn. Em yên tâm, Lang Nha Vương tuyệt đối sẽ không đồng lõa với đám súc sinh này đâu. Mẹ, ngày mai con sẽ thay anh cả, rửa sạch nỗi oan khuất, khiến đôi cẩu nam nữ này mất hết danh dự trước mặt mọi người. Được. Kẻ họ Sở kia, anh đang làm gì đấy? Đó là bảo tọa đặc biệt chuẩn bị cho Lang Nha Vương đấy. An Mộ Vân, cô đừng có cậy khách sạn này là của cô mà tùy ý phá hỏng tiệc tẩy trần của chúng tôi. Đây không phải ý của tôi, là kinh chập đại nhân sắp xếp. Nhưng Sở Vũ là người đàn ông của tôi, bất cứ quyết định nào của anh ấy tôi đều ủng hộ vô điều kiện. Cô làm thế là muốn kéo tất cả chúng ta xuống mồ cùng đấy. Chư vị, hai kẻ này tâm địa độc ác, đáng tội mất mạng. Tên xúc sinh kia còn không mau cút xuống cho ta. An Mộ Vân, đồ đàn bà độc ác. Võ giả các gia tộc đâu, đuổi hai kẻ xúc sinh đó xuống cho ta, thiêu hủy bức ảnh đó đi, xem ai dám bước lên đây. Cái vị trí này, nếu di ảnh của anh cả tôi không xứng được đặt ở đây, thì Lang Nha Vương cũng không có tư cách ngồi. Hàn tổng binh, ông thân là võ quan tổng đốc phủ, vậy mà dám làm tay sai cho kẻ ác. Hàn mỗ chỉ có một thanh đao, muốn biện giải thì cứ nói chuyện với thanh đao này. Hàn Sinh Xuân, nếu không phải môn khách Thường Tiến Nguyên của ta không có ở đây, đến lượt anh ở đây làm càn sao? Thẩm đại nhân đừng hoảng, Thường mỗ ở đây, mau tránh ra. Hàn tổng binh là cao thủ có số má ở Minh Châu, cấp bậc tông sư, vậy mà lại bị đánh bại trong một chiêu. Thẩm đại nhân, chẳng lẽ đây chính là cao thủ tông sư trên Long Hổ bảng? Thường sư phụ, nếu mọi người đã tò mò như vậy, chi bằng hãy giới thiệu bản thân một chút đi. Tại hạ Thường Tiến Nguyên, nhờ Lang Nha Vương coi trọng, liệt tôi vào Long Hổ bảng, hiện đang xếp thứ 17 trên hổ bảng. Cao thủ Long Hổ bảng. Bác Thẩm, bác chiêu mộ được một cao thủ như thế này từ bao giờ vậy? Ta đã nói rồi mà, Thẩm gia không hổ danh là gia tộc sắp trở thành đệ nhất thế gia Minh Châu. Lý gia chúng tôi nguyện phục tùng Thẩm gia, Trương gia chúng tôi cũng vậy. Sở Vũ, An Mộ Vân, bây giờ Hàn Sinh Xuân đã ngã xuống, không còn ai có thể giúp hai người nữa. Còn dám bắt tôi quỳ xuống sao? Bây giờ quỳ xuống, trả lại ngay 3 cái dập đầu vừa rồi cho ta. Chỉ là tông sư hổ bảng mà sao trong mắt các người như thể vô địch thiên hạ vậy? Ta không dám xưng vô địch.
Thiên hạ này, người duy nhất xứng danh vô địch chỉ có Lang Nha Vương mà thôi. Trong trận chiến diệt quốc tại Bắc Quốc, 5 vị đại tông sư đứng đầu Long Hổ bảng đều bỏ mạng dưới kiếm của Lang Nha Vương. Ta Thường Mỗ lấy mạng một kẻ vô danh tiểu tốt như anh dễ dàng như lấy mạng gà vậy. Sở Vũ, anh có phải không phục không? Vậy thì ra tay đi. Chẳng phải anh cũng học được vài chiêu thức sao? Lôi ra mà khoe khoang đi, cho mọi người ở đây chiêm ngưỡng một chút. Chỉ hắn sao? Ta thấy ngay cả một ánh mắt của Thường đại sư hắn cũng chẳng chống đỡ nổi đâu. Giờ thì chắc là đang tè ra quần rồi chứ gì. Vậy sao? Thằng họ Thường kia đến đây, lên đài thử xem. Không được sốc nổi. Thường đại nhân, An gia chúng tôi dù sao đi nữa cũng có hàng nghìn võ sĩ, cao thủ trên Long Hổ bảng cũng không dưới 10 người. Sở Vũ tuy có hơi cuồng vọng, nhưng nếu ngài muốn động thủ ở đây, e là họ sẽ không đồng ý đâu. Cô nên biết rằng giữa những võ giả cũng có sự khác biệt. Thường Mỗ đây là võ giả được Lang Nha Vương công nhận, may mắn được đứng trong Long Hổ bảng. Tông sư bình thường không xứng để đánh đồng với ta. Xem ra anh rất sùng bái Lang Nha Vương nhỉ? Cô nói lời vô nghĩa đấy hả? Võ giả đại hạ có mấy ai không biết đến Lang Nha Vương. Ngài ấy là thần thoại. Thường đại sư, vậy ngài càng phải xử lý người đàn bà này. Cô ta là thuộc hạ của Lang Nha Vương, vậy mà lại phản bội Lang Nha Vương. Cô giỏi gán tội cho người khác thật đấy. Những lời cháu gái ta không phải là nói bừa đâu. Sở Vũ An Mộ Vân dùng di ảnh chiếm lấy vị trí chủ tọa của Lang Nha Vương. Chỗ dựa của hắn chính là tổng binh của tổng đốc phủ các người, Hàn Sinh Xuân. Đây chẳng phải là nhục mạ Lang Nha Vương sao? Đây chẳng phải là phản bội Lang Nha Vương sao? Liệu có khả năng nào đây chính là ý của Lang Nha Vương không? Sao không nói anh chính là Lang Nha Vương luôn đi? Chư vị, nhân lúc Vương gia chưa đến, hãy kết thúc trò hề này ngay tại đây đi. Thẩm đại nhân, ông thấy nên làm thế nào? Mọi chuyện đều nghe theo sự sắp đặt của Thẩm đại nhân. Tốt lắm, vậy ta xin nhờ Thường sư phụ xử lý 3 người này. Sở Vũ không đáng lo ngại, lấy mạng tại chỗ. 2 người đàn bà còn lại đợi tiệc kết thúc, nghe theo sự phân xử của Vương gia. Kinh Chập tướng quân, ông ta có thể xử lý được chúng ta sao? Chỉ dựa vào ông ta thì còn kém xa lắm. Đợi đã, vừa rồi anh nói cô ấy là ai cơ? Chết Sung tướng quân dưới trướng Lang Nha Vương, kiêm chức tổng đốc Minh Châu. Kinh Chập, người này vốn là tâm phúc của Vương gia, theo Vương gia về quê, vậy mà lại lạm dụng chức quyền, làm loạn phép nước. Thường sư phụ, hãy ra tay xử lý người này ngay. Kinh Chập đúng là một mỹ nhân. Sau khi xong việc, ngài có thể thỏa sức tận hưởng. Cầm cái miệng hôi thối của ông lại. Ta tận hưởng sao, đồ khốn nạn. Thường sư phụ, ngài đang làm cái gì vậy? Kinh Chập phương Bắc, kiếm pháp thông thần, một kiếm quét sạch 800 trọng giáp binh phương Bắc. Ông bảo tôi tận hưởng cô ta, sao ông không kêu tôi đi tự kết liễu luôn đi? Thường đại sư, đường đường là cao thủ hổ bảng, tại sao phải sợ cô ta? Người ta là hạng 9 Long bảng đấy. Kinh Chập đại nhân, là do Thường Mỗ bế quan quá lâu. Tin tức bế tắc, hôm nay mới xuất quan. Thật sự không biết là ngài. Tôi và gã họ Thẩm kia không hề quen biết, chỉ là nhận tiền làm việc mà thôi. Thế này đi, tôi xin nộp lại số tiền đã nhận để chữa thương cho Hàn tổng binh. Xin ngài cho tôi đi. Ngài thấy thế nào? Cút. Tạ ơn Kinh Chập đại nhân. Tôi cút ngay đây. Hình như cao thủ của các người không được lợi hại cho lắm nhỉ? Đồ khốn, còn xưng là đại tông sư gì chứ? Đồ không xương sống. Sở Vũ, đừng có cậy thế mà lên mặt với tôi. Kinh Chập đại nhân, cô là cao thủ Long bảng thì đã sao? Cô có đấu lại được Lang Nha Vương không? Được lắm, cô đã tội chứng rành rành. Lát nữa, Lang Nha Vương và đại đô đốc Giang Nam từ Hải Trấn đến. Các gia tộc lớn ở Minh Châu chúng tôi sẽ cùng liên danh đàn hạch cô. Lẽ nào cô còn dám ra tay trước mặt Vương gia sao? Đàn hạch tôi? Anh chi bằng cứ hỏi xem những người đang có mặt ở đây, có ai còn muốn cùng một phe với các người không? Cô tưởng mình có thể dọa được ai chứ? Chư vị, tập đoàn Cảnh Vân tôi
là do Lang Nha Vương đích thân chỉ định, chuẩn bị tiệc tẩy trần. Còn sợ chết Xung tướng quân còn con kia sao? Ai muốn theo nhà họ Thẩm, nhà họ Trần chúng tôi cùng nhau đàn hạch cô ta, xin hãy đứng ra, cho họ thấy người Minh Châu chúng ta đoàn kết đến nhường nào. Sơ suất quá, hôm qua lại quên mất chưa làm móng. Cô, các người, lũ người gió chiều nào theo chiều ấy này, chúng sinh vất vả, đều vì lợi mà đi. Cô hãy tự nghĩ lại xem mình đã làm gì, mà còn có tư cách chỉ trích người khác sao? Vì lợi ích mà sát hại cả chồng mình. Cái loại người như cô mà còn mong người khác đồng cam cộng khổ với mình sao? Sở Vũ, đừng có đắc ý quá sớm. Lang Nha Vương đứng về phía tôi, sớm muộn gì họ cũng sẽ ngả về phía tôi thôi. Kinh Chập cũng chỉ bảo vệ các người được lúc này thôi. Không lâu nữa, Lang Nha Vương và Đại Đô đốc Giang Nam từ Hải Trấn cùng đến. Tôi xem các người và người đàn bà này mất mạng như thế nào. Đại Đô đốc Giang Nam từ Hải Trấn đến. Nói đô đốc đến. Ba người các người cứ đợi đấy cho tôi. Sở Vũ, Vương gia và đô đốc cùng đến. Chúng ta liệu có gặp chuyện gì? Em không tin anh, còn không tin Kinh Chập sao? Đại đô đốc, ngài đến thật đúng lúc lắm. Từ đại nhân, ngài xem kìa, là tên phế vật và cả An Mộ Vân của nhà họ An thông đồng với Kinh Chập đại nhân quấy phá tiệc tẩy trần. Đúng là chán sống mà, đâu chỉ chán sống, phá hoại thì thôi đi, thủ đoạn lại còn bị ủi đến thế. Dùng di ảnh đen đủi đó để sỉ nhục Lang Nha Vương, tội này mà không chu di cửu tộc thì sao làm dịu được lòng dân chứ? Vương gia đâu rồi? Sao Lang Nha Vương không đến cùng vậy? Nếu Vương gia không ở đây, e là không ai trấn áp nổi kẻ phản bội Kinh Chập kia. Từ đại nhân đường đường là đại đô đốc Giang Nam, chắc chắn có Thanh Ngư vệ đi cùng chứ. Thanh Ngư vệ trong đó chẳng thiếu cao thủ, đến lúc đó cùng nhau xông lên, dù là đại tông sư cũng khó lòng thoát thân. Đúng vậy, Thanh Ngư vệ đâu rồi? Mau lấy mạng tên. Đại đô đốc, ngài đây là... Mở miệng là vu khống võ tướng nhất phẩm của đế quốc. Đây là tội mất mạng. Vừa rồi ta chỉ phế một ngón tay của hắn đã là khoan hồng lắm rồi. Từ đại nhân, những lời chúng tôi vừa nói ngài nghe không rõ sao? Hai kẻ đó sỉ nhục Lang Nha Vương, còn Kinh Chập đại nhân đây lại cấu kết với chúng. Không phải tướng phản nghịch thì là gì? Câm cái miệng thối của cô lại, đồ ngu xuẩn. Dù nhà họ Thẩm các người có tạo phản, Kinh Chập tướng quân cũng không thể nào phản bội Lang Nha Vương. Tướng quân, xin thứ lỗi. Từ mẫu ngu muội, tình hình trước mắt này ta dường như vẫn chưa nhìn thấu đáo. Anh cả của Sở tiên sinh, Sở Thiên, bị Thẩm Vi Vi và Trần Trạch liên thủ hãm hại. Không chỉ cướp đi tập đoàn Cảnh Vân, tâm huyết cả đời của anh ấy, mà còn vu khống đủ loại tội danh, khiến anh ấy phải mất mạng trong oan ức. Hôm nay tại bữa tiệc này chính là để đòi lại công đạo cho anh cả Sở Thiên, giải oan rửa hận. An Mộ Vân ơi An Mộ Vân, cô nghe mà không thấy xấu hổ sao? Còn không mau quản lại cái tên phế vật não tàn đó đi. Sở Vũ là người đàn ông của tôi đã nói rồi, anh ấy làm gì tôi cũng ủng hộ vô điều kiện. Hơn nữa hiện tại cán cân thắng lợi dường như đang nghiêng về phía chúng ta. Các người, ba người các người đều bị úng não cả rồi sao? Lang Nha Vương là người như thế nào chứ? Lại dùng tiệc tẩy trần của chính mình để minh oan cho cái tên Sở Thiên đã ngủm đó. Người ta có biết Sở Thiên hắn là cái thứ gì không? Nếu ta nói với anh đây chính là ý của Lang Nha Vương thì sao? Ý của Lang Nha Vương? Vậy ai mà tin chứ? Tôi tin. Sở tiên sinh, tướng quân, xem kịch đến nước này, ta dường như đã hiểu ra rồi. Thái độ của Từ đại nhân sao lại mập mờ thế nhỉ? Tình hình hiện tại ta lại càng thấy khó hiểu. Theo ta thấy, với tình thế này, chúng ta vẫn nên chậm rãi chọn phe thì hơn. Chẳng lẽ anh cả Sở Thiên khi còn sống thực sự quen biết vị dị tính vương này sao? Ngày hôm qua anh đã nói với bọn họ rồi. Thực ra chuyện này em cũng có thể suy nghĩ lại xem. Minh Châu vốn là nơi tập hợp nhiều gia tộc quyền thế. Lang Nha Vương vì sao lại chọn tập đoàn Cảnh Vân để tổ chức tiệc tẩy trần? Tôi không tin một lời nào cả. Cô tin hay không không quan trọng, quan trọng là Sở tiên sinh. Sở tiên sinh, cậu định đòi lại công bằng cho anh cả của mình thế nào? Tập đoàn Cảnh Vân là tâm huyết cả đời của anh cả tôi.
bị đôi gian phu tiện phụ đó chiếm giữ. Thật là một sự sỉ nhục. Cho nên tôi yêu cầu tổng đốc phủ niêm phong toàn bộ tài sản của tập đoàn Cảnh Vân, tịch thu, xung công toàn bộ. Anh nói xung công là xung công sao? Anh là cái thá gì? Ngay cả tổng đốc Tinh Chập cũng không có quyền. Một câu nói là tước đoạt tài sản người khác, làm việc gì cũng phải có lý lẽ chứ. Muốn tịch thu tập đoàn Cảnh Vân, ít nhất cũng phải có lý do. Lý do sao? Được, vậy ta sẽ cho các người thấy quan tài, rồi mới đổ lệ. Tinh Chập. Vâng. Dẫn lên. Không phải các người đã trốn ra nước ngoài rồi sao? Thấy quen không? Những kẻ này chính là nhân chứng về việc cô và Trần Trạch hãm hại Sở Thiên tiên sinh. Không, tôi không quen biết ai trong số bọn họ cả, nhưng bọn họ lại quen biết cô đấy. Vậy thì cứ trò chuyện chút đi. Là Trần Trạch. Trần Trạch đã đưa tôi 20 triệu. Hắn bảo tôi bỏ một lô hàng không rõ nguồn gốc vào tàu chở hàng của tập đoàn Cảnh Vân, mới khiến tập đoàn Cảnh Vân bị phát hiện buôn lậu. Thẩm Vi Vi cướp vợ con tôi, còn bắt tôi dàn dựng vu khống Sở Thiên tiên sinh buôn người. Tôi là thư ký của Sở tổng. Có một lần Sở tổng đi tiếp khách rồi say bí tỉ. Em gái tôi lúc đó đang ở nhà người quen, nên tôi đã đưa Sở tổng về, nằm ở phòng của em gái tôi. Sau đó Thẩm Vi Vi biết được, cô ta liền dùng thủ đoạn uy hiếp dụ dỗ bắt tôi kiện Sở tổng, vu khống Sở tổng, quấy rối em gái tôi. Thật là vô lý hết sức. Sở Thiên tiên sinh vốn là doanh nhân nổi tiếng của Minh Châu, đến cậu ấy mà còn phải chịu nỗi oan khuất, phải mất mạng thảm. Anh từng là đô đốc Minh Châu. Những việc này nếu không có sự giúp đỡ của anh thì mấy kẻ tép diêu này, anh nghĩ chúng có thể làm nên chuyện sao? Đại đô đốc tha mạng. Tôi không có, là do các người bịa đặt. Cô giờ là tổng đốc Minh Châu, ép cung lấy lời khai, dựng vài nhân chứng giả, chẳng phải là việc dễ như trở bàn tay sao? Nhân chứng có thể giả mạo, vậy còn vật chứng thì sao? Đây đều là chứng cứ xác thực. Ngoài ra, ngoài những bằng chứng các người hãm hại Sở Thiên tiên sinh ra, sau khi các người tiếp quản tập đoàn Cảnh Vân đã có nhiều bằng chứng phạm tội liên quan đến hối lộ, trốn thuế và các hành vi kinh doanh trái phép khác. Mọi người, danh tiếng của Sở Thiên tiên sinh ở Minh Châu xưa nay luôn được người đời kính trọng, đột nhiên lại lộ ra nhiều bê bối, rồi mất mạng thảm như vậy, chắc chắn trong chuyện này có bẩn khúc. Đúng vậy, lúc đó tôi đã thấy rất nghi ngờ rồi. Đôi uyên ương Thẩm Vi Vi và Trần Trạch này để mưu đoạt tập đoàn Cảnh Vân, thủ đoạn quả thực rất độc ác. Lăng nhăng ngoại tình, mưu sát chồng mình, thật đáng mất mạng. Xin đại đô đốc hãy ra lệnh xử trảm chúng. Đúng, phải xử trảm. Đúng là đáng mất mạng thật mà. Được thôi, lũ tiểu nhân gió chiều nào theo chiều ấy, phải không? Có bằng chứng thì đã sao? Ta là người được Lang Nha Vương trọng dụng. Các người, từng người một, đều bắt nạt ta. Ta phải đi kiện anh, cô, cả các người nữa. Tất cả đều phải mất mạng. Lang Nha Vương sẽ không đến đâu. Hôm nay ở đây, ta là người quyết định. Người đâu? Giải hai tên tội phạm này cùng với cựu tổng đốc Minh Châu Thẩm Vân Bái vào đại lao, chọn ngày xử trảm. Ông dám sao? Tên họ Từ kia, ông có tin ta sẽ khiến Lang Nha Vương lấy mạng cả ông không? Phát điên sao? Từ đại nhân dù sao cũng là một vị quan trấn thủ một phương, bản quan đúng là dám đấy. Người đàn bà điên rồ này, cô còn nghĩ rằng Lang Nha Vương sẽ thật sự coi trọng mấy kẻ cặn bã không bằng chó lợn sao? Ta khuyên cô nên vào đại lao mà tỉnh ngộ lại đi. Khoan đã, đại đô đốc, ta là cha của Trần Trạch, gia chủ Trần gia, Trần Tòng Văn. Có vài lời ta muốn nói với Sở Vũ. Sở Vũ, ta là cha của Thẩm Vi Vi, cũng là cha vợ cũ của Sở Thiên, anh trai cậu. Xét về vai vế, cậu nên gọi ta một tiếng chú. Hai kẻ rùa rụt cổ giờ mới chịu ló mặt ra, có phải hơi muộn rồi không? Cậu, người trẻ tuổi đừng nên quá nóng nảy. Người trẻ tuổi làm việc gì cũng nên chừa lại đường lui, để sau này còn gặp lại. Nếu cậu còn muốn sống ở Minh Châu, ta khuyên cậu nên suy nghĩ kỹ càng. Chỉ vì sự nóng giận nhất thời mà đấu đến cùng với hai nhà Trần, Thẩm chúng ta không đáng đâu. Hôm nay cơn giận của cậu chắc cũng đã nguôi rồi.
Tiếp theo, Trần Trạch và Vivi xin lỗi cậu một tiếng. Chúng ta bắt tay giảng hòa. Cậu thấy thế nào? Trần Trạch, Vivi, còn không mau xin lỗi đi. Sở Vũ, tôi thừa nhận lúc nãy đã nói chuyện hơi lớn tiếng. Sở Vũ, tôi xin lỗi anh. Chỉ cần anh đảm bảo Kinh Chập đại nhân và đại đô đốc tha cho tôi xin đảm bảo với anh, tôi tuyệt đối sẽ không bao giờ quấy rầy anh và mẹ nữa. Đúng rồi, tôi còn có thể đem cổ phần trước đây của Sở Thiên chia cho anh một nửa. Anh chỉ cần ngồi chờ nhận cổ tức là được. Lợi nhuận mỗi năm đều rất đáng kể. Sở Vũ, lần này cậu hài lòng rồi chứ? Tập đoàn này rơi vào tay chị dâu cậu, dù sao vẫn tốt hơn là bị xung công. Nếu đã xung công rồi thì có lợi ích gì với cậu? Còn một điều nữa, 6 năm cậu mất tích, chắc hẳn là đã tòng quân nơi biên cương và kết giao được với Lang Nha Vương. Nhưng ngay cả tình nghĩa vào sinh ra tử thì cũng có lúc cạn kiệt thôi. Giống như việc dựa hơi kẻ thù của các môn phiệt địa phương, Lang Nha Vương liệu có thể giúp cậu được mấy lần? Biết điểm dừng đi, bằng không lời xin lỗi này nghe cứ như đang đe dọa vậy. Cậu nghĩ vậy sao? Vậy tôi nói cho ông biết, lời xin lỗi này tôi không chấp nhận. Đúng, chúng tôi không chấp nhận lời xin lỗi của các người. Những lời đe dọa của các người đối với tôi mà nói nghe thật nhạt nhẽo vô lực. Sở Vũ là người đàn ông của tôi. Hai nhà các người có chiêu trò gì? Tôi An Mộ Vân xin chờ xem kịch hay. Thẩm Vi Vi, cô không giữ nổi. Tập đoàn Cảnh Vân đâu? Anh nằm mơ đi. Thẩm tổng, không xong rồi. Tập đoàn của chúng ta bị xung công rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Nhiều cơ quan chức năng liên hợp chấp pháp, chỉ trong 2 phút đã kiểm kê xong tài sản của chúng ta. Bây giờ tập đoàn Cảnh Vân đã bị niêm phong cưỡng chế, chờ tổng đốc phủ đến tịch thu. Đến tận bây giờ cô còn thấy tôi đang nằm mơ không? Không thể nào. Tập đoàn Cảnh Vân mà tôi đã dốc hết tâm huyết, hao tổn bao công sức mới lấy được. Sở Vũ, đều là do anh giở trò, có phải không? Trả lại cho tôi. Vi Vi, đồ vô dụng. Sao anh không mất mạng quét ở bên ngoài đi? Cướp tập đoàn Cảnh Vân của tôi, phá hỏng cơ duyên của tôi, khơi lại chuyện cũ của tôi. Tôi phải lấy mạng anh. Kinh Chập đại nhân, xin hãy nương tay. Đắc tội với Sở tiên sinh, mất mạng vạn lần cũng không đủ. Mùng 8 tháng sau, anh trai ta, Sở Thiên, sẽ di rời mộ phần vào Hạ Viên. Ta muốn 2 tên xúc sinh này phải quỳ trước mộ tế bái anh trai ta. Nhà họ Thẩm, nhà họ Trần, cả những nhà đã tiếp tay cho Thẩm Vi Vi và Trần Trạch, nhà họ Lý, nhà họ Trương và nhà họ Giang, cả gia tộc phải mặc tang phục, quỳ trước mộ, sám hối tưởng niệm. Bằng không, ta không tha cho ai. Sau khi rời khỏi tiệc tẩy trần, Mộ Vân bảo tôi tham gia bữa tiệc mừng thọ 70 tuổi của An lão thái quân vào ngày kia. Tôi đã ghi nhớ. Ngoài ra, về sự ra đi của Sở Thiên tiên sinh, đã điều tra được một số tình tiết chi tiết hơn. Hung thủ không chỉ có Thẩm Vi Vi và Trần Trạch, bọn họ có lẽ chỉ là kẻ ra tay hiện tại thôi. Manh mối phía sau màn đang chĩa thẳng vào Tề Trọng Khôn và nhà họ Tống ở Duyện Châu. Tề Trọng Khôn, người cầm trịch Thái Hợp Hội, người đời gọi là Đế Vương Thế Giới Ngầm, Minh Châu. Sở Vũ, hôm nay các người đến đây không chỉ để ôn chuyện cũ đâu nhỉ? Tìm anh ôn chuyện cũ, anh cũng không tự soi gương xem lại cái bản mặt mình đáng khinh bỉ thế nào. Có 2 việc Thẩm Vi Vi đã đồng ý tặng biệt thự này của Sở Thiên cho tôi dọn dẹp một chút là sẽ dọn vào ở. Việc thứ 2 chính là đến để tính sổ khoản nợ cũ giữa anh và ta. Tề Trọng Khôn lúc đó còn chưa nhận anh, mẹ anh lại là kẻ ốm yếu. Lúc đó anh nghèo đến mức ngay cả cái quần tử tế cũng không có. Từ cấp 3 đến đại học, mọi khoản chi tiêu của anh, từ học phí cho đến ăn ở đi lại, đều là ta nuôi dưỡng. Tính sổ là định trả tiền sao? Trong thẻ này có 200.000, dư giả rồi nhỉ?
Số còn lại, coi như mua cái mạng nhỏ của anh. Ta tự hỏi lòng mình, ta không hề nợ anh điều gì. Không nợ. Anh từng hứa với ta chu cấp cho ta học xong đại học. Kết quả thì sao? Năm 2 đại học anh liền mất tích, tìm đâu cũng không thấy. Cuối cùng ta không đóng nổi học phí nên phải bỏ học. Đây mà gọi là không nợ sao? Ta đã tìm anh trai anh, thằng anh ngu ngốc đó của anh, nói ta thành tích không tốt, bảo ta đến chỗ hắn làm việc. Hai anh em các người đều là lũ đạo đức giả. Tề Thiếu, Sở Thiên đã mất rồi. Hắn bây giờ chỉ là một con chó nhà có tang không ai bảo hộ thôi. Anh nói nhiều với nó để làm gì chứ? Thẩm Tiểu Y, trước đây cô cứ luôn vì yêu mà cống hiến hết mình cho tôi, lại chẳng thèm đếm xỉa đến Tề Vịnh Tuấn này. Bây giờ cô lại quấn lấy hắn không rời. Sự thay đổi này của cô cũng thật tự nhiên nhỉ. Người ta thích vẫn luôn là Tề Thiếu. Nếu không phải anh cậy thấy anh trai anh có tiền, dùng việc nhà họ Thẩm đang phải nương nhờ nhà họ Sở các người để đe dọa ta, thì dù chỉ nhìn anh một cái ta cũng thấy buồn nôn. Tề Thiếu, thằng rác rưởi này còn muốn chia rẽ chúng ta. Anh đừng có quên đấy, thằng họ Sở kia, anh còn lời nào để nói không? Ta đối với anh như thế nào, anh là người rõ nhất. Chẳng qua giờ anh được Tề Trọng Khôn nhận người nhà rồi, nên muốn tìm một lý do để vứt bỏ đoạn quá khứ đen tối nhơ nhúc kia mà thôi. Thằng què chân đã lành, việc đầu tiên chính là bẻ gãy cái gậy trống. Thì đã sao nào? Tề Thiếu giờ là thiếu gia của Thái Hợp Hội. Anh còn sống, nhà họ Sở còn tồn tại, thì vĩnh viễn sẽ có người biết hắn từng là con chó dưới trướng anh. Sở Vũ, đây chính là số mệnh của anh. Anh quay về chính là để tháo gỡ nút thắt trong lòng ta. Người đâu? Xử hắn. Kẻ nào dám làm loạn? Phí công ngự kiếm, cao thủ tông sư. Không ngờ con cún mà ta tốn bao nhiêu tiền để nuôi, cuối cùng lại quay sang cắn chủ. Thằng họ Sở kia, anh đừng tưởng mời được cao thủ tông sư là ta sợ anh còn giả vờ làm lão đại gì nữa. Người đâu? Vịnh Tuấn, đứa trẻ này rốt cuộc bị làm sao vậy? Sở Vũ trước kia từng coi cậu là người bạn tốt nhất đấy. Cậu được cha ruột nhận, có quyền có thế rồi, thì dù không nhớ ơn nghĩa cũng không thể trở mặt như thế chứ. Câm miệng, đồ bà già. Cái đồ rác rưởi kia, giờ mẹ anh đang trong tay ta. Anh cứ thử để người đàn bà đó động tay xem. Tề Vịnh Tuấn, anh muốn mất mạng đến thế sao? Tổng đốc Kinh Chập, giúp chúng tôi với. Vịnh Tuấn, Tiểu Y, người đứng cạnh Sở Vũ kia chính là Tổng đốc Kinh Chập đấy. Các người mau dừng lại đi, đừng làm loạn nữa, sẽ ngồi tù đấy. Tổng đốc Kinh Chập, bà dám bịa đặt mấy lời nhảm nhí để dọa ta sao? Cái thứ đầu óc heo như bà mà cũng đòi dọa ta. Tổng đốc Kinh Chập đang tham dự tiệc tẩy trần của Lang Nha Vương, sao có thể chạy đến đây góp vui được? Bà già khốn nạn, gào thét cái gì? Ta sẽ cho bà tỉnh táo lại. Cái đồ tiện nhân, cô dám đẩy ta? Người đẹp, nhìn cô vừa xinh đẹp lại vừa lợi hại, sao lại đi theo cái thằng họ Sở phế vật kia? Chi bằng thế này, vào Thái Hợp Hội của ta đảm bảo cho cô một vị trí phụng sự. Mất mạng đến nơi rồi còn dám ăn nói lung tung, ta không ngại lấy mắt anh ra trước khi mất mạng đâu. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Cô kiêu ngạo lắm phải không? Chỉ là tông sư thôi mà dám đối đầu với Thái Hợp Hội. Sao nào, lấy cái kiếm rách đó dọa ta. Nào, lấy mạng ta. Nếu cô dám làm tổn thương một sợi tóc của Tề Thiếu, dù cho cô có thật sự là đại nhân Kinh Chập đi chăng nữa, tại Minh Châu này cũng sẽ không có chỗ cho cô dung thân. Thái Hợp Hội sẽ truy sát cô đến tận chân trời góc bể, có thể khiến Tổng đốc Minh Châu không thể tiếp tục sống tại Minh Châu. Ta muốn xem thử cái kẻ được gọi là Hoàng đế ngầm Minh Châu này rốt cuộc có bao nhiêu uy phong. Tiểu Vũ, chúng ta không thể đắc tội tên Tề Trọng Khôn đó đâu. Mẹ yên tâm đi, không ai dám giở trò trong căn nhà này đâu. Kinh Chập, đưa mẹ lên lầu, còn lại để tôi xử lý. Sao? Muốn gặp cha ta hả? Ta thấy là anh muốn mất mạng một cách kích thích hơn thì có thủ đoạn giày vò người khác của cha ta, chuyên nghiệp hơn ta nhiều. Người đâu? Lên.
Gọi điện cho cha anh đi. Thằng họ Sở kia, anh chán sống rồi phải không? Anh cứ chờ đó. Cha. Cha ơi, ở đây có một cao thủ tông sư muốn lấy mạng con. Cha cứu con với. Được. Còn bật loa ngoài đây. Các hạ, ta là Tề Trọng Khôn. Ông vẫn chưa đủ tư cách để nói chuyện với ta qua điện thoại đâu. Cho ông 10 phút, lập tức đến gặp ta. Nếu không thì hãy lo hậu sự cho đứa con riêng này của ông đi. Cha, chính là thằng nhãi này đã đả thương hết anh em của con, còn đánh con ra nông nỗi này. Bên trong còn có một nữ tông sư kiêu ngạo đến mức không coi ai ra gì. Cô ta hoàn toàn không để ông và Thái Hợp Hội vào mắt. Cậu là nhị công tử nhà họ Sở. Sở Vũ sao? Hoàng đế ngầm Minh Châu. Lại quen biết kẻ ăn chơi trác táng như ta sao? Lạ thật. Cha đánh con làm gì chứ? Đồ khốn kiếp này, mẹ con lúc lâm chung từng nói, từ lúc con học cấp 3 đến đại học, mọi chi phí, kể cả học phí, đều do nhị công tử nhà họ Sở chi trả. Vậy mà bây giờ con lại đi gây hấn với ân nhân của mình. Con tưởng làm vậy là nở mặt nở mày cho Tề Trọng Khôn ta sao? Quả là một nhân vật kiêu hùng. Ông Tề cũng là người hiểu lý lẽ. Tề mẫu ta cũng không phải kẻ cậy thế hiếp người. Tuy nhiên, bất kể nguyên nhân hôm nay là gì, cậu thì không hề hấn gì, nhưng lại đánh con trai ta ra nông nỗi này, lại còn làm bị thương anh em của Thái Hợp Hội. Hôm nay ta muốn cậu quỳ xuống xin lỗi con trai ta trước. Ta thích mọi chuyện phải rõ ràng minh bạch. Nhưng trước đó, ta muốn hỏi ông vài câu. Nếu như ta thật sự hiểu lầm quá mức, chuyện xin lỗi cũng không phải là không thể. Được, hy vọng Sở tiên sinh nói được làm được. Hỏi đi. Tề Vịnh Tuấn, việc Thẩm Vi Vi phát động cuộc biến động tại tập đoàn Cảnh Vân, chuyện này có liên quan gì đến anh không? Có liên quan thì đã sao? Cha tôi đang ở đây. Hai vị phía sau này, Hồng Côn, tông sư Thái Hợp Hội, chính là song hoa Hồng Côn của Thái Hợp Hội. Hồng Côn, tông sư Thái Hợp Hội đều là cao thủ tông sư. Cái đầu heo nhà anh, tôi với Tề thiếu sắp kết hôn rồi. Chị tôi đã tặng căn biệt thự này cho anh ta. Anh nói xem có liên quan hay không? Nói cho anh biết, Sở Thiên không phải vì không chịu nổi áp lực dư luận mà tự kết liễu, mà là chính tay ta đã đẩy hắn xuống đó. Sao nào? Anh muốn báo thù cho tên anh trai quá cố của anh sao? Hóa ra là thế này. Sở tiên sinh, chuyện hôm nay quả thực là lỗi của đứa nghịch tử này. Cha, Sở Thiên đã mất mạng rồi. Thằng nhóc này chẳng qua là có một người phụ nữ chống lưng cho nó thôi. Kẻ không biết còn tưởng Thái Hợp Hội sợ nó đấy. Đúng vậy, Tề tiên sinh, tập đoàn Cảnh Vân vẫn còn cổ phần trong tay bọn họ. Chị tôi nói rồi, nó và bà già của nó đều phải mất mạng. Câm miệng. Nếu không phải do cô mê hoặc, nó cũng không làm ra chuyện ân đền oán trả như thế. Sở tiên sinh, đứa nghịch tử này ta về nhà nhất định sẽ giáo huấn tử tế. Còn về sự ra đi của anh trai cậu, Thái Hợp Hội cũng sẽ đưa ra khoản bồi thường khiến cậu hài lòng. Mang về giáo huấn thì không cần thiết nữa. Khí thế mạnh mẽ thật, sát ý mãnh liệt thật. Đây thực sự chỉ là một thanh niên 20 tuổi sao? Cấp bậc của người này ít nhất cũng là đại tông sư. Sở tiên sinh, nể mặt mũi Tề mỗ, có thể tha cho nghịch tử một mạng được không? Ta về nhất định sẽ không nương tay. Ít nhất cũng phải cho nó một bài học nhớ đời. Từ nay về sau, ngài chính là vị khách quý nhất của Thái Hợp Hội chúng tôi. Anh muốn làm gì? Mối thù lấy mạng anh trai, cần gì phải mượn tay người khác? Kiếm tới. Cha cứu con. Thằng họ Sở kia không nói một lời đã phế con trai ta. Cho dù cậu là đại tông sư, cũng không thể quá coi thường Tề mỗ ta như vậy chứ. Chính vì coi ông là người, thấy ông còn có chỗ dùng, hôm nay mới không trực tiếp lấy mạng hắn. Bằng không, Thái Hợp Hội của ông hôm nay sẽ phải gánh chịu tai họa diệt môn. Tất cả cao thủ Thái Hợp Hội cùng lên, đại tông sư cũng chưa chắc có thể toàn mạng rời đi. Tất cả tông sư và tiên sinh cung phụng của Thái Hợp Hội đang ở đâu? Cao thủ Thái Hợp Hội đều tùy ý Tề tiên sinh sai khiến. Đây chính là chỗ dựa của Thái Hợp Hội ta. Hơn mười mấy vị tông sư, trong đó không thiếu những cao thủ hàng đầu trên Long Hổ bảng. Lấy mạng một vị đại tông sư như cậu đã đủ hay chưa? Đồ phế vật nhà anh, mất tích mấy năm nay, bây giờ thành đại tông sư rồi. Không biết trời cao đất dày là gì, dám làm trọng thương Tề thiếu. Ngay trước mặt Tề tiên sinh, hôm nay nếu anh có thể phá vòng vây sống sót đi ra, ta sẽ theo họ anh. Cái chỗ nhỏ bé như Minh Châu
có thể lôi kéo được nhiều cao thủ như vậy. Xem ra nếu xét về thực lực, An gia còn xếp sau cả Thái Hợp hội của ông. Thái Hợp hội các người mới là thế lực bản địa mạnh nhất Minh Châu này. Bớt nói nhảm đi, chuyện hôm nay nếu Sở tiên sinh không đưa ra một lời giải thích hợp lý, vậy thì chuẩn bị chờ mất mạng đi. Cái chút gia sản của Thái Hợp hội các người, nếu muốn tất cả đều bị liên lụy thì cứ việc tiếp tục tự tìm đường mất mạng. Các hạ, chẳng lẽ chính là vị tông sư còn lại mà chúng nó nói? Chú ý lời lẽ của ông. Là đại tông sư. Lại một vị đại tông sư, mà còn là hai vị đại tông sư trẻ, đến mức khó tin. Hai vị rốt cuộc có lai lịch gì? Đến Minh Châu của ta để đập phá đấy hả? Kinh Chập, có thể nói cho bọn họ biết lai lịch của chúng ta rồi. Rõ. Trước mặt chúng ta, ông cũng xứng gọi Minh Châu là địa bàn của ông sao? Tổng đốc lạnh, các hạ chẳng lẽ chính là tân tổng đốc Minh Châu? Tướng quân Kinh Chập, người đàn bà này thật sự là tổng đốc Kinh Chập. Cho dù là tổng đốc cũng không thể bắt nạt người khác như vậy. Nếu cô muốn dùng quyền thế và vũ lực để ép buộc Tề mẫu ta không phục. Đúng vậy, Thái Hợp hội chúng ta tuy không phải danh môn chính phái, nhưng cũng chưa từng làm chuyện thất đức hại người. Cô tuy là chủ một phương ở Minh Châu, nhưng muốn diệt cả môn hộ chúng ta, e là cũng không có danh chính ngôn thuận. Thế sao, nếu ta nói cho cô biết tội mà Tề Vịnh Tuấn phạm phải là đại tội đáng chu di cửu tộc thì sao? Nực cười, thằng bé Vịnh Tuấn chỉ thuận miệng nói thôi. Cô có bằng chứng gì chứng minh Sở Thiên tiên sinh là do nó lấy mạng? Rõ ràng là Sở Vũ không nói không rằng mà công khai gây thương tích. Thế mà giờ lại thành con ta có tội. Cho dù lùi một bước mà nói, dù Sở Thiên có là do con ta lấy mạng, cô nói là chu di cửu tộc. Kinh Chập đại nhân, cô đang bắt nạt Tề mẫu ta không hiểu luật sao? Tề Trọng Khôn, vốn tưởng ông cũng là một nhân vật lớn, não ông để đâu rồi? Tướng quân Kinh Chập, có gì cứ nói thẳng, đừng chơi mấy trò trẻ con công kích cá nhân này. Được, nhắc nhở ông một chút. Ông thử nghĩ xem, tin tức lớn nhất ở Minh Châu gần đây là gì? Nghiền ngẫm lại xem, người có thể khiến bổn tướng quân làm tùy tùng, thân phận của Sở tiên sinh rốt cuộc là gì? Tin tức lớn gần đây ở Minh Châu đương nhiên là Lang Nha Vương hồi hương rồi. Có thể khiến cô... Hắn là... Tướng quân Kinh Chập, chuyện này không đùa được đâu. Kinh Chập, cô không định nói Sở Vũ, tên phế vật này là Lang Nha Vương đó chứ? Đây là trò đùa buồn cười nhất mà tôi nghe được trong năm nay đấy. Vậy thì nhìn kỹ tấm lệnh bài này đi. Thần sách thượng tướng. Khấu kiến thần sách thượng tướng. Khấu kiến Lang Nha Vương. Tiểu nhân có mắt mà không thấy Thái Sơn, xin vương thượng khai ân. Thần sách thượng tướng, một mình diệt Bắc Quốc, công lao chấn động thế gian, được sắc phong làm Lang Nha Vương khác họ. Anh thực sự là vương gia. Mưu hại thượng tướng, lại còn là người thân của dị tính vương gia, tội ngang với mưu phản chu di thập tộc cũng không quá đáng. Tiểu nhân thật sự hoàn toàn không hay biết gì về những việc nghịch tử này làm. Hắn suốt ngày cứ dính lấy người đàn bà nhà họ Thẩm kia. Thẩm Vi Vi cấu kết với nhân tình, mưu hại Sở Thiên tiên sinh. Chuyện này đã là chuyện mà ai trong giới thượng lưu Minh Châu cũng biết rồi. Ông bảo ông hoàn toàn không biết gì, có thể phủi sạch sẽ thế sao? Cái này... Vương gia, ngài tha cho tôi đi. Nể tình tôi từng là người hâm mộ của ngài, từng thật lòng thích ngài. Ngài hãy coi như những lời tôi vừa nói là gió thoảng qua tai đi. Cô từng nói là vì muốn củng cố vị trí của chị cô trong nhà họ Sở nên mới bất đắc dĩ làm vậy. Mỗi lần nhìn thấy cô, ta đều thấy ghê tởm. Tôi đều là nói cho Tề Vịnh Tuấn nghe thôi. Giống như ngài trước kia, lúc đó ngài vừa đẹp trai, học hành lại giỏi, còn là nam thần của trường. Tôi là thật lòng thích ngài. Tôi nhắm vào ngài là vì ngài chưa bao giờ nhìn thẳng vào tôi lấy một lần. Trong mắt ngài chỉ có An Mộ Vân. Cô không xứng để tự so sánh với cô ấy. Nếu cô chỉ nói những lời vô vị này, vậy thì đi mất mạng đi. Thế ngài muốn nghe gì? Tôi nói cho ngài nghe. Vương gia chắc chắn là quan tâm đến việc chị cô Thẩm Vi Vi đã mưu hại Sở Thiên tiên sinh. Như thế nào từ đầu đến cuối? Không được, đó là chị ruột của tôi, người thân yêu nhất. Thực ra toàn bộ sự việc đều là do nhà họ Tống ở Duyện Châu sai Thẩm Vi Vi và Trần Trạch làm. Hai người họ vừa gặp đã ăn ý, nhưng họ vẫn cần tìm một đồng minh mạnh mẽ.
Nhà họ An chắc chắn không được, vì An Mộ Vân có tiếng nói quá lớn. Tề Vịnh Tuấn vừa vặn lại bám lấy tôi. Chị tôi, Thẩm Vi Vi, liền bảo tôi đi quyến rũ anh ta. Tiện nhân này, vậy mà lại lôi con trai ta ra làm bia đỡ đạn hả? Việc này hoàn toàn không trách tôi được. Người có tiếng nói trong nhà họ Thẩm chỉ có Thẩm Vi Vi. Tôi thực sự không biết phải làm sao. Vương gia, tôi đã nói hết những gì mình biết rồi. Ngài hãy để lại cho tôi một con đường sống. Tôi sẽ đến nhà họ Thẩm làm nội gián cho ngài. Sau khi việc thành, ngài chỉ cần nâng đỡ tôi, nắm quyền nhà họ Thẩm. Nhà họ Thẩm sẽ là con chó nghe lời nhất của ngài. Dùng kẻ phản bội của nhà họ Thẩm để đâm một nhát vào nhà họ Thẩm, nghe có vẻ là một cách không tồi. Ngài đồng ý với tôi rồi sao? Cái ta muốn là nhà họ Thẩm không còn một mống. Chuyện này không thành. Nếu bản vương muốn tiêu diệt nhà họ Thẩm còn con, căn bản không cần phải phí tâm cơ. Giờ mấy trò vặt này, ngài muốn nuốt lời. Tôi rõ ràng đã nói hết bí mật cho ngài rồi mà. Những việc này Kinh Chập đã sớm điều tra ra rồi. Ta chỉ muốn nghe xem ở chỗ cô có tin tức gì mới mẻ hơn không. Nhưng rõ ràng cô ở nhà họ Thẩm không phải là nhân vật cốt cán. So sánh mà nói, Thái Hợp hội tai mắt nhiều, điều tra tin tức lại càng giỏi hơn. Vương gia đã cho ông cơ hội lấy công chuộc tội. Tề Trọng Khôn còn không mau tạ ơn. Đa tạ vương gia, nhưng suy cho cùng, việc này đều do nhà họ Tống ở Duyện Châu và đôi cẩu nam nữ Thẩm Vi Vi, Trần Trạch kia hãm hại đứa con nghịch tử. Nghịch tử đương nhiên đáng mất mạng, nhưng bọn chúng càng khó mà chối tội. Cho dù ngài không phân phó, tôi cũng không đội trời chung với ba nhà này. Thái Hợp hội với nhà họ Thẩm, nhà họ Trần và nhà họ Tống ở Duyện Châu không đội trời chung. Các người cũng biết chọn quả hồng mềm để nắn đấy. Trước đầu tháng sau, ta muốn các người điều tra xem nhà họ Tống đang mưu tính gì. Việc này đối với Thái Hợp hội các người không phải là việc khó chứ. Không cần đến tháng sau, nhiều nhất 7 ngày, nhất định sẽ đưa cho vương gia một câu trả lời thỏa đáng. Thân phận của vương gia tạm thời đừng để những người không có mặt hôm nay biết. Rõ chưa? Rõ. Toàn bộ người của Thái Hợp hội tuyệt đối sẽ giữ kín như bưng. Nhưng còn người đàn bà này thì sao? Vương gia, ngài cứ yên tâm, tôi sẽ không nói lung tung đâu, đảm bảo là sẽ giữ kín trong lòng. Ông có cao kiến gì? Thuộc hạ nghĩ là nếu có thể dùng cô ta để ép Thẩm Vi Vi vào đường cùng, cho dù không liên lạc với nhà họ Tống, thì cô ta cũng sẽ lộ ra những sơ hở khác. Như vậy thuộc hạ sẽ dễ dàng điều tra tin tức hơn. Dù sao thì sau 7 ngày, ta muốn ông phải tra ra tất cả những uẩn khúc bên trong. Đa tạ vương gia. Bắt lấy nó. Sở Vũ, tôi sai rồi. Cứu mạng. Thứ gì thế? Bảo an, mở ra xem. Tiểu Y. Tiểu Y, con không sao chứ? Tiểu Y, chỉ là điên rồi thôi, có mất mạng đâu mà. Việc gì phải đau lòng như thế? Sở Vũ, sao anh lại vào được đây? Các người hại mất mạng anh trai tôi, hôm nay coi như là thu chút tiền lãi. Hay cho thằng nhãi con còn dám tìm đến tận cửa. Cao thủ nhà họ Thẩm đâu? Nếu đã đích thân dâng mạng đến tận cửa thì đừng hòng rời khỏi đây. Ra tay. Đừng vội chứ, sự tuyệt vọng thực sự chỉ mới bắt đầu thôi. Vi Vi, con không sao chứ? Tại sao vừa rồi không ra tay? Đại tiểu thư, kẻ này thực lực quá mạnh, ít nhất cũng là một tông sư. Vừa rồi hắn dùng uy áp tông sư đè ép chúng tôi, khiến chúng tôi không thể thở nổi, căn bản không thể cử động được. Nếu hắn muốn lấy mạng chúng ta, chỉ trong vòng 10 giây là hắn có thể dễ dàng hạ gục chúng ta rồi. Vi Vi, đi tìm bác cả con, lấy số liên lạc của Thương Tiến Nguyên. Bố muốn treo thưởng 1 tỷ, mời thêm 2 tông sư nữa. Bố, chúng ta vừa mất tập đoàn Cảnh Vân, 1 tỷ cơ đấy. Trong mắt con chỉ có tiền thôi sao? Được, bố đi tìm bác cả của con. Ta nhất định sẽ mang đầu của Sở Vũ, cái tên đáng ghét đó, về báo thù cho con. Mau, đỡ tiểu thư vào trong. Alo, Tống thiếu, ngày mai là tiệc mừng thọ của An lão thái quân. An Mộ Vân của anh định dẫn bạn trai cũ mất tích 6 năm của cô ta đi gặp người nhà. Anh muốn đeo chiếc sừng này không? Mấy trò tâm cơ của cô đừng có mang ra múa rìu qua mắt thợ với bản thiếu. Nhưng cô cứ yên tâm, tiệc mừng thọ ngày mai ta sẽ có mặt. Cái tên họ Sở đó sống không nổi đâu. An Mộ Vân chỉ có thể là người đàn bà của Tống thiếu thu ta. Tôi thay mặt nhà họ Lý kính tặng một đôi hũ sứ men. Vân Hạc triển xí, chúc lão thái quân phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Biết lão thái quân thích thưởng trà, tôi thay mặt nhà họ Trương dâng tặng một bánh trà lão băng đảo. Cảm ơn. Sở tiên sinh, người có 3 việc gấp, tôi xin phép đi một chút.
Bà nội, cháu đến chùa Bạch Vân cầu cho bà một chuỗi niệm châu. Chuỗi hạt này được cao tăng khai quang, có công đức gia trì. Cầm trong tay lâu ngày có thể an thần, dễ ngủ. Cháu không biết nói lời hay ý đẹp gì, chỉ mong bà có thể ngủ một giấc thật ngon. Được, cháu ngoan. Cháu có lòng rồi. Sở Vũ, ai cũng có quà. Quà của anh đâu? Không lẽ anh đến đây với hai bàn tay trắng chứ? Quà thì đương nhiên tôi có mang theo. Ở trong xe rồi. Chị, hai người còn chưa cưới nhau. Quà của anh ta thì sao lại để chị chi tiền được? Hơn nữa, anh ta sẽ không thực sự mặt dày đến thế chứ. Thưa quý vị, tôi xin dâng lên lão thái quân 7 trượng gấm Vân Lộ Băng. Không đắt, 100.000 một trượng thôi. Coi như là chút lòng thành. Chuỗi niệm châu tôi tặng cũng chẳng đắt đỏ gì, chỉ là công đức cúng dường mấy chục vạn hương hỏa, cộng thêm 3 ngày ăn chay niệm Phật trong chùa mới cầu được đấy. Có vài người ấy mà chỉ biết ăn mặc cho ra dáng thôi, còn lễ nghi thì chẳng hiểu gì cả. Nghèo thì nghèo thật, nhưng mua tạm cái giỏ trái cây ven đường chẳng phải vẫn tốt hơn là tay không đến dự sao? Phế vật. Không phải anh vừa ôm được đùi của Tề tiên sinh đó sao? Tề tiên sinh người ta tặng là Vân Hải Ngọc Nguyệt, tác phẩm điêu khắc ngọc bích lão khanh cấp bậc đại sư, giá từ 2 triệu trở lên đấy. Hay là anh mặt dày đi cầu xin ngài ấy thử xem, bảo ngài ấy tặng giúp anh một phần đi. Nếu anh thực sự không có tiền, thế này đi, anh lau giày cho thiếu gia đây, tôi sẽ thưởng cho anh 100 tệ. Anh lấy 50 tệ, trong đó đi mua một con gà sống, bảo họ quấn thêm một vòng dây đỏ nữa. Thế chẳng phải có quà rồi sao? Còn 50 tệ còn lại ấy đủ cho anh ăn cơm 2 ngày rồi. Tôi đã nói là tôi có chuẩn bị quà. Tôi nói này, hai người các người giống như không hiểu tiếng người vậy nhỉ? Đâu? Đúng vậy, quốc khách lễ hạng nhất. Xe của tôi đương nhiên không chở hết được rồi. Lát nữa sẽ có người mang đến tận nơi. Quý vị có mặt tại đây, có bác sĩ nào ở đây không? Giúp thằng nhóc này khám xem có phải đầu óc nó bị chập mạch rồi không? Phế vật này. Anh có biết quốc khách lễ hạng nhất là khái niệm gì không? Anh có biết danh mục quà tặng của quốc khách lễ hạng nhất gồm những gì không? Bác cả tôi năm xưa từng là tổng đốc Minh Châu. Khi ông nội tôi mừng thọ 80 tuổi, cũng chỉ giành được quốc khách lễ hạng tư mà thôi. Anh bây giờ mở miệng ra là quốc khách lễ hạng nhất, không sợ bị mọi người cười cho thối mũi hả? Mộ Vân, con còn để thằng nhóc này ở đây quậy phá đến bao giờ nữa? Bà nội con vì nể mặt Tề tiên sinh mới cho nó vào đã không vui rồi. Một bữa tiệc mừng thọ tử tế thế này, con cứ nhất quyết giữ nó ở đây làm hỏng chuyện sao? Bà nội, Sở Vũ là người đàn ông của con, anh ấy nói có quà gửi đến thì chắc chắn sẽ có quà. Đủ rồi. Thứ ta cần là quà sao? Chẳng lẽ nhà họ An chúng ta thiếu quà cáp đến mức đó sao? Thiếu quà là không được ăn cơm hay sao? Người lớn tuổi cần là một thái độ. Nếu nó thực sự không có tiền, có thể nói là quên, cũng có thể nói là sẽ bù sau, thậm chí có thể nói thẳng. Đằng này lại đi theo dệt cái lời nói dối hoang đường không chịu nổi như vậy. Thật là không biết lễ nghi, không biết chừng mực. Sở Vũ, nếu cậu còn nể mặt người anh trai đã khuất của cậu thì cậu hãy tự giác rời đi đi. Bà thật sự không muốn nhìn thấy tôi của ngày hôm nay sao? Vật đổi sao rời, nói nhiều vô ích. Được, vậy tôi đi, chỉ là mong bà sau này đừng hối hận. Quốc khách lễ đã tới, người không phận sự tránh ra. Vương lệnh của Lang Nha Vương ban tặng lão thái quân nhà họ An mừng thọ 70 tuổi, quốc khách lễ nhất phẩm. Xin mời tộc nhân họ An tại hiện trường tiếp lễ. Lễ vật thứ nhất là khăn trải bàn quốc yến, đều được làm từ gấm Vân Lộ Băng thượng hạng, tuyệt tác từ bàn tay nghệ nhân. 1 triệu một tấm. Nhớ mang theo sau khi tiệc tàn nhé.
Đây chính là vinh dự đáng để lưu truyền cho đời sau đấy. Dùng tấm khăn trải bàn này thì ai còn dám ngồi ăn trên bàn nữa chứ. Khăn trải bàn gấm vân lụa băng giá 1 triệu một tấm. Vừa rồi nhà họ Thẩm tổng cộng hình như cũng chỉ tặng mấy tấm. Vải gấm chưa kịp thêu thùa gì thôi nhỉ. Thế mà cái đuôi đã vảnh tận lên trời rồi. Quốc khách lễ hạng nhất. Bà già khốn nạn nhà họ An kia có tư cách gì chứ. Lễ vật thứ hai là 12 vò rượu quý quốc tiểu huyết kỳ lân 20 năm tuổi. Tổng cộng 12 vò. Huyết kỳ lân, nghe nói đây là loại rượu Lang Nha Vương yêu thích nhất, cực kỳ mạnh. Người thường ấy chỉ cần ngửi mùi thôi là đã đủ say rồi. Thế mà Lang Nha Vương nghe đâu uống được 80 chén. 80 chén? Tôi lại nghe là 800 chén cơ. Năm ngoái tại buổi đấu giá Tĩnh Châu, một vò huyết kỳ lân 10 năm tuổi đã được chốt giá 2,7 triệu rồi. 12 vò 20 năm tuổi này chẳng phải là gần 100 triệu sao? Đây đâu phải là thứ có thể đong đếm bằng tiền chứ. Không biết nhà họ An có hào phóng không? Nếu lấy ra được một vò, chia cho mỗi người chúng ta một chút thôi, thì chuyến dự tiệc tối nay cũng coi như đáng giá rồi. Lễ vật thứ ba là tấm biển Tùng Phong chi ra do Lang Nha Vương đích thân thỉnh đương kim thánh thượng ngự bút đề chữ cho nhà họ An. Cái này, nhà họ An chúng ta có đức hạnh gì cơ chứ, mà nhận được vinh dự lớn lao thế này. Được thánh thượng đích thân ngự bút ban biển, đúng là vẻ vang cho tổ tông. Vẻ vang cho tổ tông rồi. Nhà họ An sắp phất lên rồi. An lão thái quân, ngoài 3 món này ra, trong lễ vật còn có rất nhiều kỳ chân dị bảo, cùng với hoa quả chân phẩm hoàng gia cung cấp riêng. Tôi xin phép không xướng lễ từng món một. Đây là lệnh của Lang Nha Vương, cũng là danh sách lễ vật. Mọi thứ đều ghi trong này cả. Làm phiền Hàn tổng binh, Tuyên chỉ tặng lễ rồi. Cháu rể tốt ơi, cháu rể tốt, đều là bà. Trách lầm cháu rồi, cháu đừng để bụng nhé. Tôi đã bảo hai anh em nhà họ Sở chắc chắn sẽ làm nên việc lớn mà. Sở Vũ, lần này con đúng là đã làm rạng danh nhà họ An chúng ta rồi. Chúc mừng nhà họ An nhận được quốc khách lễ hạng nhất. Món nào cũng đều đủ tư cách để làm bảo vật gia truyền đấy. Theo tôi thấy, nên chúc mừng nhà họ An đã có được chàng rể quý thì đúng hơn. Quốc khách lễ hạng nhất này đều là do Sở Vũ tiên sinh giành lấy đấy. Em tuy không phải người phụ nữ ham hư vinh, nhưng hôm nay em cảm thấy thỏa mãn vô cùng. Chỉ là anh với vị vương gia kia rốt cuộc có giao tình sâu đậm đến mức nào mà người ta lại vì anh mà mang ra cả quốc khách lễ hạng nhất thế này. Tôi nói này, An Mộ Vân, cả mấy vị ở đây nữa, đừng có thật sự cho rằng lễ vật chấn động thế này lại do cái tên phế vật có gia cảnh tàn tạ này mang đến chứ. Thẩm Vi Vi, ai mà chẳng biết cô có thù với con rể tôi. Hôm nay là tiệc mừng thọ nhà họ An. Nếu cô còn dám nhắm vào con rể tốt của tôi sẽ gọi người đuổi cổ cô ra ngoài ngay. Mẹ, thực ra con cũng không tin. Sở Vũ vừa nói quốc khách lễ hạng nhất, người ta đã mang lễ đến tận cửa. Sự thật bày ra trước mắt. An Triều Vân, cậu còn chỗ nào không rõ nữa? Chẳng qua là mèo mù vớ cá rán thôi, không giấu gì mọi người. Thực ra quốc khách lễ hạng nhất hôm nay là do đại thiếu gia Tống Thiếu Thu của nhà họ Tống sắp xếp mang tới. Chuyện này tôi cũng đã biết từ lâu rồi. Sở dĩ tôi không nói ra là muốn xem thằng nhãi này rốt cuộc định diễn trò gì, để cho mọi người được một phen cười chê mà thôi. Đúng vậy. Bà nội, mẹ, mọi người thử nghĩ kỹ xem. Nếu thằng Sở Vũ này thực sự có bản lĩnh, tại sao nó lại biến mất suốt 6 năm trời? Đến cả anh ruột bị hãm hại qua đời mà cũng không thèm ló mặt ra, nói cũng có lý. Nếu bảo rằng đây là lễ vật do thiếu gia Tống Thiếu Thu tặng thì nghe còn hợp lý hơn. Đồ mặt dày không biết xấu hổ, ăn bám con gái ta mà còn dám cướp công của con rể tương lai ta nữa, thật là vô liêm sỉ. Tốc độ lật mặt đúng là nhanh như chớp. Cậu bớt ở đây dẻo miệng đi. Người đâu? Thằng nhãi họ Sở này, miệng lưỡi gian xảo, hết lần này đến lần khác trêu đùa An gia ta. Võ giả An gia đâu? Có. Dùng gậy gộc đánh nó ra ngoài cho ta. Vâng. Dừng tay. Lui ra. Sở tiên sinh là bạn của Tề gia, kẻ nào dám phạm thượng, hôm nay là thọ yến của ta. Ta là lớn nhất ở đây. Lên.
Ta đã nói trước rồi. Vậy mà các người lại dùng nắm đấm với ta. Tống thiếu thu còn chưa tới mà các người đã khăng khăng tin rằng quốc khách lễ hạng nhất này là do hắn tặng. Đúng là tiêu chuẩn kép. Hỗn xược. Cậu dám đánh trả? Có phải cậu muốn đánh cả bà già này luôn không? Bà nội. Bà nội bà. U mê không tỉnh ngộ. Là bậc trưởng bối mà chẳng biết giữ thể diện, sớm muộn gì cũng tự gieo gió gặt bão. Tùng phong chi ra, thời An lão thái gia còn tại thế, có lẽ còn xứng với danh xưng này. Còn bây giờ, phản rồi. Tấm biển của ta, phá hoại vật phẩm ngự ban, đồng tội với Miêu Nghịch. Hàn tổng binh, ông là võ quan của tổng đốc phủ mà lại không ra tay. Hàn Sinh Xuân, trong tiệc tẩy trần, ông đã dương phục âm vi, bao che cho tên nhãi này. Hôm nay ông lại định làm trái đạo lý sao? Hắn dám khinh nhờn thánh thượng. Đây là tội mất mạng. Hàn tổng binh, ngài muốn bao che cho hắn, chẳng lẽ không tính đến hậu quả sao? Bản quan sẽ chẳng có hậu quả gì cả, chỉ sợ An lão thái quân đến lúc đó có hối hận cũng không kịp nữa rồi. Nể mặt nên mới gọi ông một tiếng Hàn tổng binh. Ông tưởng rằng nếu ông không ra tay là chúng tôi không trị được tên nhãi này sao? Các vị khách quý, nếu có cao thủ võ đạo nào đi cùng, xin hãy giúp chúng tôi một tay. Sau chuyện này, An gia chắc chắn sẽ hậu tạ. Tại hạ luyện võ nhiều năm, tuy chưa đạt đến cảnh giới tông sư, nhưng cũng coi như có chút thành tựu. Hậu tạ thì không cần, chỉ xin một chén ngự tiểu, cho uống huyết kỳ lân là được. Trường mẫu xin nguyện giải yêu cho An gia, cũng muốn nếm thử chén ngự tiểu. Vị cung phụng này của tôi cũng có công lực khá cao, cũng muốn xin An gia một chén ngự tiểu. Sở Vũ, thấy chưa? Bây giờ anh tuy có luyện được chút quyền cước, nhưng vẫn không bằng một cái phất tay của các thế gia vọng tộc như chúng ta. Có đầy kẻ muốn đánh anh rơi xuống nước. Toàn bộ binh sĩ tổng đốc phủ rút đao để ta xem kẻ nào dám manh động. Thọ yến nhà họ An định biến thành tang yến đấy hả? Lũ ngu xuẩn này vẫn chưa biết Sở Vũ là tông sư, cộng thêm cả Hàn Sinh Xuân nữa. Tiệc mừng thọ nhà họ An hôm nay chắc chắn sẽ bị quậy cho long trời lở đất. Kẻ nào dám động vào nhà họ An chính là gây khó dễ với nhà họ Tống ở Duyện Châu ta. Tống thiếu, cậu đến rồi. Sở Vũ, Hàn Sinh Xuân, bây giờ đích thân Tống thiếu đã có mặt ở đây. Ta xem các người còn kiêu ngạo được đến bao giờ. Nhà họ Tống ở Duyện Châu là thế gia võ đạo, Tống thiếu thu cũng là cao thủ võ đạo cấp tông sư. Gã mù đi theo sau lưng hắn, manh kiếm hạng 36 trên long bảng, là tử sĩ của hắn. Nội công thâm hậu khó lường. Tống thiếu, hai kẻ này lén lút cấu kết với nhau, mạo nhận quốc khách lễ hạng nhất mà anh chuẩn bị cho nhà họ An. Việc này tuyệt đối không thể dung thứ. Quốc khách lễ hạng nhất. Tống thiếu, anh không biết sao? Tất nhiên là ta biết chứ, dù sao cũng là ta cất công cầu được mà, phải không? Cũng tốn không ít tâm sức, nhưng vì mừng thọ 70 của lão thái quân, mọi thứ đều xứng đáng. Chỉ là không ngờ lại có kẻ đến sớm hơn ta, phải không? Nhưng mà, Tống thiếu, anh nhìn xem, trong số lễ vật, quan trọng nhất là tấm biển do đích thân hoàng thượng ngự ban, đã bị tên khốn Sở Vũ này làm hỏng rồi. Mộ Vân, cô là vị hôn thê của tôi đấy, dẫn theo gã đàn ông lạ mặt đến nơi này. Cô để mặt mũi của tôi ở đâu hả? Tống thiếu thu, tôi khuyên anh nên tự trọng. Ai là vị hôn thê của anh? Tôi đã cầu được quốc khách lễ hạng nhất cho nhà họ An, mà cô lại đối xử với tôi như vậy sao? Xem ra phải để cô nếm trải chút mất mát mới hiểu ra vấn đề. Cho nên, trước tiên mời anh đi mất mạng đi. Kẻ dám dùng kiếm chỉ vào ta, hiện tại vẫn chưa có ai sống sót. Ai cho anh sự can đảm đó? Đợi bản thiếu lấy đầu anh xuống, anh sẽ biết sự can đảm đó từ đâu mà ra. Tống thiếu Duyện Châu, ta chỉ vừa đi giải quyết nỗi buồn một chút, sao lại chiêu dụ được con ruồi như cậu đến đây rồi? Tề Trọng Khôn, ta thấy Thái Hợp hội các người sống an ổn lâu quá rồi nhỉ? Dám đối đầu với ta. Ta còn muốn hỏi cậu đây, nhà họ Tống các người có phải là tự cao tự đại quá rồi không? Không chịu ở yên tại Duyện Châu mà chạy đến Minh Châu tác quái. Còn các người nữa, mặc kệ người ngoài ức hiếp người nhà mình,
đến dám cũng không dám đánh một tiếng. Tất cả đều là lũ nhu nhược sao? Chú Tề, hắn ta đâu phải là người nhà mình. Ông nhìn xem, hắn đã làm hỏng tấm biển ngữ ban rồi. Ý đồ mưu phản đã là tội mất mạng. Tấm biển do bệ hạ đích thân viết. Đập nó sao? Họ không cần, không đập thì giữ lại làm gì? Nói nhảm, chúng ta nói không cần hồi nào. Đuổi tôi rời tiệc. Quà của tôi coi như bị từ chối rồi. Chẳng lẽ các người muốn chỉ nhận lễ mà không giữ người? Ta vừa bị cái kiểu cứng đầu của anh làm cho buồn cười đến mất mạng mất. Tống thiếu này hiện tại đang ở ngay đây, mà anh vẫn khăng khăng nói cuộc khách lễ hạng nhất này là do anh mang đến. Tề ra, ông nhìn xem, tên phế vật này làm việc mà không có chút não bộ nào cả. Không biết lúc trước đã cho ông uống bùa mê thuốc lú gì mà khiến ông lại coi trọng hắn đến thế. Lễ vật này rốt cuộc có phải do ta mang đến hay không, rất dễ để kiểm chứng. Mộ Vân, chúng ta đi thôi. Nếu nhà họ An không nhận lễ, anh em thu đao, mang hết lễ vật về. Đứng lại. Sao nào? Thẹn quá hóa giận. Không cho người ta đi hả? Các người đi thì được, nhưng quốc khách lễ hạng nhất và Mộ Vân ở lại đây. Còn cả Sở Vũ nữa, hắn cũng không được đi. Phải, kẻ này nếu đi sẽ sinh nhiều rắc rối. Hơn nữa An Mộ Vân này chắc chắn cũng sẽ không yên tâm liên hôn đâu. Manh kiếm, lấy mạng hắn. To gan, bảo vệ Sở tiên sinh. Mộ Vân, không cần chắn cho anh. Không có Mộ Vân chắn cho anh đã mất mạng từ lâu rồi. Đồ phế vật, đừng tưởng mình là tông sư là có thể so tài với Manh kiếm tiên sinh. Thái hợp hội cũng là tông sư. Kết cục của cô ta anh không thấy sao? Manh kiếm nói cho bọn chúng biết anh xếp thứ mấy trên long bảng. Cách đây không lâu, 5 vị đại tông sư lấy trứng trọi đá thách thức Lang Nha Vương, liền bị xóa sổ khỏi bảng. Tại hạ may mắn nhờ vậy mà lọt vào long bảng, xếp hạng thứ 36. Đại tông sư long bảng, đó là cao thủ đứng đầu thiên hạ đấy. Cao thủ lợi hại nhất Minh Châu của chúng ta, nghe nói tên là Thường Tiến Nguyên, cũng chỉ mới là tông sư hổ bảng. Vậy vị này sợ là có thể xưng bá Minh Châu rồi. Mộ Vân, nghe thấy rồi chứ? Tên họ Sở này hôm nay sống hay mất mạng, tất cả đều nằm trong ý niệm của ta. Cả Minh Châu không ai cứu được hắn. Tên họ Sở kia, lại đây, quỳ xuống cho tử tế, cầu xin ta. Bản thiếu gia sẽ cân nhắc tha cho anh một mạng. Đồ tham sống sợ mất mạng. Lúc nãy chẳng phải miệng còn cứng lắm sao? Giờ mất mạng đến nơi rồi, cơ thể vẫn thành thật lắm mà. Sở Vũ, anh thật sự kém xa so với anh trai Sở Thiên của anh. Người thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Mộ Vân, tôi lại thấy bạn trai cũ của cô cũng khá đấy chứ. Sở Vũ, lại đây, quỳ xuống cho tử tế cho ta. Biết đâu ta sẽ cân nhắc thu nhận anh là một con chó. Như vậy anh không cần phải mất mạng nữa. Sở Vũ, không được đi. Cầu xin hắn, chỉ là hạng 36 long bảng mà cũng muốn hoành hành ở Minh Châu sao? Đúng đấy, Minh Châu vẫn còn cao thủ. Kinh Chập đại nhân chính là hạng 9 long bảng. Hơn nữa ở trên cô ấy còn có người vô song thiên hạ, Lang Nha Vương. An Mộ Vân ơi An Mộ Vân, nói thật, bao nhiêu năm qua ai ai cũng nói cô kinh diễm tuyệt luân, nữ tổng tài số 1 danh xứng với thực của Minh Châu. Hôm nay xem ra chẳng qua chỉ là hư danh, thậm chí đầu óc còn không đủ dùng. Chị, mọi người đều biết bữa tiệc tẩy trần hôm đó, Kinh Chập đại nhân và Lang Nha Vương là vì thấy hắn đáng thương nên mới giúp hắn một tay. Nếu hắn thực sự có bản lĩnh này, tại sao hôm nay khi tặng lễ vật quốc bảo hạng nhất, Kinh Chập đại nhân không tự mình đến đây? Trông chờ Kinh Chập đại nhân và Lang Nha Vương đến giải vây là chuyện không thể nào. Nếu như con thực sự không đành lòng nhìn hắn tự sinh tự diệt, thì chi bằng mau chóng nói vài lời hay với thiếu thu đi. Ồn ào không dứt. Đúng vậy, đám người này cứ như mấy con gà mái, kêu ca cả buổi, thật sự phiền phức. Tề Trọng Khôn, chưa đến lượt ông chen mồm vào đâu. Không chịu ăn phận hả? Có tin bản thiếu gia hôm nay sẽ khiến Minh Châu đổi một vị vua thế giới ngầm mới không?
Chỉ cần Kinh Chập đại nhân và Lang Nha Vương không có mặt, toàn bộ Minh Châu không một ai là đối thủ của ngài Manh Kiếm. Lũ tông sư hạng bét như các người, dù có hợp sức lại cũng chẳng đỡ nổi một chiêu của người ta. Tên họ Sở kia rốt cuộc có quỳ hay không hả? Bản thiếu gia không có nhiều kiên nhẫn đâu, cho anh thêm 3 tiếng đếm cuối cùng. Không quỳ, mất mạng. 3, 2, 1. Được. Xem ra anh đã tự tìm đường mất mạng rồi. Manh Kiếm, lấy mạng. Ta đã nói rồi, dùng kiếm chỉ vào ta là phải mất mạng. Dám dùng tay chạm vào kiếm của ta, quả là ngu xuẩn. Đồ ngu, vốn định giữ lại mạng của anh để uy hiếp An Mộ Vân, không ngờ anh lại vội vàng tìm mất mạng như vậy. Kiếm của Manh Kiếm chứa đầy u ảnh kiếm khí, xuyên tâm thấu cốt. Dù anh hiện tại chưa mất mạng, cũng không sống quá 7 ngày đâu. Bàng môn tà đạo. Không, không thể nào. Sao lại có bản lĩnh lớn đến vậy? Đến cả ngài Manh Kiếm cũng có thể đánh bại. Chẳng lẽ tên sao chổi này cũng là đại tông sư đứng trong Long bảng, xếp hạng còn cao hơn Manh Kiếm? Ta đã nói rồi, dùng kiếm chỉ vào ta, anh vẫn chưa đủ tư cách. Anh rốt cuộc là thần thánh phương nào? Sở Vũ, ta không cần biết anh là thần thánh phương nào. Anh giỏi đánh đấm lắm đúng không? Giỏi đánh đấm thì có ích lợi gì chứ? Ra ngoài lăn lộn là phải nói chuyện bằng thế lực và bối cảnh. Tổng đốc Minh Châu vừa mới đưa thông báo đã công khai đấu thầu tập đoàn Cảnh Vân. Không lấy lại được tập đoàn Cảnh Vân, không giữ nổi gia nghiệp của Sở Thiên, nắm đấm có cứng đến mấy cũng chỉ là kẻ mãng phu mà thôi. Nói rất đúng, dù anh có đánh giỏi đến đâu cũng chỉ là một tên mãng phu không biết nhìn thời thế, có tác dụng gì chứ? Đúng vậy, nếu anh giỏi đánh đấm như vậy thì lúc Kinh Chập đại nhân muốn tịch thu tập đoàn Cảnh Vân, sao anh không đánh cho một trận để giành lại? Là anh không dám, hay là sợ phải gánh hậu quả? Đúng vậy, cậu có giỏi đánh đấm đến đâu thì cũng chẳng phải vô địch thiên hạ. Vừa không đánh lại tổng đốc Kinh Chập, lại càng không đánh lại vị dị tính vương kia. Các người tưởng ta không có bản lĩnh nên mới trơ mắt nhìn tập đoàn Cảnh Vân bị tịch thu sao? Chứ không phải vậy thì sao? Chẳng lẽ anh còn cố ý làm thế? Tâm huyết nửa đời người của Sở Thiên đều bị anh phá sạch không còn một mảnh. Nếu anh ấy linh thiêng nơi chín suối thấy cái hành vi phá hoại của anh, chắc chắn sẽ tức đến sống lại. So với việc bị Thẩm Vi Vi dùng thủ đoạn chiếm đoạt, thì giao tập đoàn Cảnh Vân cho nhà nước. Vì vậy, đối với anh trai cậu mà nói, đây không phải là một kết cục tốt đẹp gì. Lão thân đây, tại sao lại không coi trọng cậu? Còn không phải vì cậu trả thù quá lỗ mãng, khiến người ta khinh thường sao? Suy cho cùng cũng chỉ là một kẻ vô dụng. Hắn có thể làm được đến mức này đã là giới hạn của hắn rồi. Ta chẳng qua là không muốn học theo cái loại người này, dùng mấy thủ đoạn bỉ ổi để đi cướp, đi trộm. Tuy rằng tập đoàn Cảnh Vân vốn dĩ thuộc về nhà họ Sở chúng ta, nhưng ta muốn lấy lại, ta sẽ dùng thủ đoạn chính quy, phương pháp hợp lý để lấy nó lại. Ta thấy anh không chỉ ngu muội mà còn thực sự ngu xuẩn tột cùng. Muốn hoàn thành kiểu thao tác như anh nói, trừ khi quan chức cao nhất địa phương đích thân nhúng tay vào. Sao anh không nói là tổng đốc Kinh Chập cùng một ruột với anh luôn đi? Lang Nha Vương hiện giờ đang ở Minh Châu. Nếu Kinh Chập đại nhân cùng một ruột với anh thì phải chịu áp lực khủng khiếp lắm đấy. Anh từng cứu mạng cô ấy, hay là nói anh là đàn ông của cô ấy? Thẩm Vi Vi, anh nói cẩn thận vào. Tôi làm sao? Tôi không nói bậy. Chẳng phải cái loại người này cứ thích buông lời châm chọc sao? Theo ý của anh ta, tôi hiểu như vậy, không sai chứ? Vậy nếu tôi nói Kinh Chập chính là cùng một ruột với tôi thì sao? Sao anh không nói thẳng mình là Lang Nha Vương luôn đi? Có buồn cười đến thế không? Tống Thiếu Thu, cái vẻ uy phong lẫm liệt làm bộ làm tịch ở đây của anh, tôi thấy mới buồn cười hơn đấy. Chị nghe cho kỹ đây. Có thể thốt ra những lời điên rồ như vậy, đầu óc hắn có bình thường không? Cái đồ phế vật. Người ta chỉ là hảo tâm giúp anh một lần,
mà anh đã muốn dựa dẫm vào người ta cả đời rồi. Sở phế vật, anh vẫn còn đang nằm mơ hả? Đợi bản thiếu lấy được tập đoàn Cảnh Vân, đến lúc đó mất mạng trong tòa nhà công ty của anh trai anh, cũng coi như mất mạng đúng chỗ rồi. Tập đoàn Cảnh Vân hiện giờ là miếng mồi ngon mà ai ở Minh Châu cũng thèm khát. Một kẻ đến từ Duyện Châu như cậu, dựa vào cái gì mà chắc thắng? Dựa vào cái gì sao? Dựa vào sức nặng của nhà họ Tống ta ở Duyện Châu, rồi lại liên kết với nhà họ An. Cả Minh Châu này, ai có tư cách tranh giành với chúng ta chứ? Lão Thái Quân, nếu tôi giành lại được tập đoàn Cảnh Vân, để Mộ Vân làm chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn. Đừng nói nhảm nữa. Hai nhà Tống An chúng tôi liên thủ. Anh dựa vào cái gì mà đòi giành lại tập đoàn Cảnh Vân? Dựa vào giấc mơ của anh hả? Sở Vũ, cái suy nghĩ viển vông này của cậu chẳng có ý nghĩa gì cả. Em có thể từ chức không làm nữa, nhưng tuyệt đối không được để người ta ép phải đi. Lão Thái Quân, hay là chúng ta đánh cược đi. Đánh cược? Cậu trắng tay thì có tư cách gì đánh cược với tôi? Tôi không có hứng thú quản lý tập đoàn. Vốn dĩ tôi muốn giành lại tập đoàn Cảnh Vân để giao cho em quản lý. Em là đại tiểu thư nhà họ An, cũng là thiếu phu nhân nhà họ Sở. Điều này không hề mâu thuẫn, nên tôi mới lấy chuyện này ra đánh cược. Thiếu phu nhân nhà họ Sở, biệt thự nhà các người sắp phải đóng phí quản lý rồi. Đi gom tiền đi thì hơn. Đừng có nghèo tới mức như ăn xin mà tưởng mình vẫn là hào môn năm xưa. Có cho phép cô xen mồm không? Đồ vô dụng. Muốn đánh cược đúng không? Được, thiếu ra đây chơi với anh. Nếu anh thực sự may mắn giành lại được tập đoàn Cảnh Vân, thiếu ra đây sẽ đích thân giúp anh giải quyết nhà họ Thẩm và nhà họ Trần. Nhưng nếu anh thua, tôi muốn anh đích thân đưa Mộ Vân lên giường của tôi. Loại vô dụng như anh mà cũng xứng đánh cược với tôi sao? Nếu tôi không giành lại được tập đoàn Cảnh Vân, cái ghế tổng tài này, các người muốn thay ai thì thay. Dù sao các người cũng không tin tôi làm được, nên vụ cá cược này đối với các người đều là thắng cả. Chẳng phải sao? Quốc khách lễ, cậu không lấy được đâu. Còn về việc xử lý chuyện giữa cậu và Thiếu Thu, tôi cũng chẳng buồn quan tâm. Từ nay về sau, đừng có quấy rầy Mộ Vân nhà tôi nữa. Có chuyện gì cũng đừng tìm Mộ Vân nhà tôi giúp đỡ nữa là được. Nếu tôi may mắn thắng thì sao? Nếu cậu giành lại được tập đoàn Cảnh Vân và phó tá Mộ Vân ngồi vào ghế chủ tịch mới của tập đoàn Cảnh Vân, bà già này sẽ đích thân đứng ra chủ trì hôn lễ cho hai người, và tuyệt đối không nhắc tới chuyện thay tổng tài nữa. Sở Vũ, anh có tự tin giành được quyền quản lý tập đoàn Cảnh Vân không? An tiểu thư, cứ yên tâm, tập đoàn Cảnh Vân của nhà họ Sở không ai cướp được đâu. Đó là thành tựu cả đời của anh cả tôi. Trước đây mang họ Sở, sau này cũng chỉ có thể mang họ Sở mà thôi. Có Tề tiên sinh giúp đỡ, vậy thì phần thắng quả nhiên rất lớn. Vậy buổi đấu thầu sau này đành nhờ Tề tiên sinh giúp một tay. Vâng, đúng. Buổi đấu thầu tập đoàn Cảnh Vân. Tên xúc sinh này sao lại khéo léo được như vậy nhỉ? Chỉ riêng việc hai vị tướng quân bảo vệ cậu ta đã đủ đáng ngờ rồi. Bây giờ đến cả lão tặc Tề Trọng Khôn cũng đứng về phía cậu ta. Tuy nhiên, Tề Trọng Khôn không phải thương nhân thực thụ. So về vốn liếng, chưa chắc đã hơn chúng ta. Thời thế đang thay đổi, mấy lão cổ hủ phất lên nhờ vũ lực đó, sớm muộn cũng bị đào thải thôi. Hơn nữa, con còn một quân bài tẩy thực sự. Con gái, con vẫn còn một quân bài tẩy sao? Đến chúng ta mà cũng không biết. Đây là sự chuẩn bị cuối cùng của con. Đến lúc đó nếu cần dùng tới, tự nhiên mọi người sẽ biết thôi. Thật biết tính toán, thâm tàng bất lộ. Cháu gái, không hổ danh là người làm việc lớn. Chắc hẳn các vị đều đã rõ, cuộc đấu thầu lần này được tổ chức theo hình thức nửa đấu thầu, nửa đấu giá. Tôi xin phép không nói dài dòng, chúng ta đi thẳng vào phần đấu giá. Giá khởi điểm là 200 triệu, mỗi lần bước giá không dưới 50 triệu. Ai trả cao hơn thì người đó thắng. Xin mời dơ bảng. Đậu xanh, sao mà đắt thế? Quy mô của tập đoàn Cảnh Vân nằm ở đó mà. Xem ra lần này chúng ta không chen chân vào nổi rồi. Để tôi hâm nóng không khí chút nhé. 250 triệu, 300 triệu. Vâng, hiện tại giá đã lên tới 300 triệu. Xem ra nhiệt huyết của mọi người vẫn rất cao nhỉ. Đồ xúc sinh, sao không hét giá đi? Chẳng phải cậu muốn đòi lại công đạo cho anh cả cậu sao? Hay là do trong túi không có tiền?
An Mộ Vân đã cắt đứt với nhà họ An rồi. Chẳng còn cơm cháo gì để ăn đâu. Một kẻ chó nhà có tang lưu lạc suốt 6 năm mà cũng đòi tham gia vào cuộc chơi tính bằng 100 triệu này sao? Tôi không thích mấy trò trẻ con. Đợi các người cắn xé nhau tơi tả, tôi sẽ ra tay vào phút chót để chốt hạ. Mất mạng rồi mà vẫn còn ra mồm. Chủ trì, tôi yêu cầu kiểm tra tài chính, bởi vì có khả năng họ ngay cả giá khởi điểm cũng không trả nổi. Đúng vậy, kiểm tra tài chính. Phải đấy, đâu phải loại tôm tép nào cũng có thể trà trộn vào nơi này. Em đã chuẩn bị rồi, trong này có 500 triệu. Tiền riêng của em chắc chắn không tích góp được nhiều thế đâu. Lấy đâu ra vậy? Một lũ khinh người. Xem thường ai đấy? So tiền đúng không? Được. 1 tỷ. Tề Trọng Khôn, trong chuyện này, ông là người ngoài cuộc. Ông khuấy đục dòng nước này thì có lợi lộc gì cho ông? Nếu chúng tôi không ra giá nữa, 1 tỷ này, ông phải bỏ tiền túi ra trả thật đấy nhé. Có thêm hay không là việc của các người. Tưởng tôi không trả nổi tiền chắc. Nào, kiểm tra tài chính đi. Tề gia chắc chắn có đủ 1 tỷ. Nhưng làm vậy sẽ đẩy nhà họ Thẩm đang khao khát cạnh tranh này vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Trời ơi, 1 tỷ. Khí thế của đại nhân vật này đúng là khiến người ta ngộp thở. Tề Trọng Khôn, đừng tưởng tôi không biết. Ông luôn tơ tưởng đến tập đoàn Cảnh Vân. Sở Vũ, cậu tưởng con cáo già này thực lòng giúp cậu sao? Việc đó không phiền các người phải bận tâm. Sao, hết tiền để đẩy giá rồi hả? Chỉ là 1 tỷ thôi mà. Đồ ngu, bị lừa mà còn không biết. Miếng bánh ngon như tập đoàn Cảnh Vân, ai mà không động lòng chứ? Các người bớt dở mấy trò ly gián rẻ tiền đó đi. Mức giá 1 tỷ của tôi, các người có nói thế nào tôi cũng không rút lại. Ông Tề kia, đừng tưởng tôi không biết. Ông cũng muốn có tập đoàn Cảnh Vân. Nếu có bản lĩnh thì hãy tự hỏi lương tâm xem. Tôi xin mời tất cả các vị ở đây làm chứng cho tôi. Tôi, Tề Trọng Khôn, thế trước quan nhị gia, hôm nay nếu cuối cùng tôi đấu thầu thành công, quyền sở hữu tập đoàn Cảnh Vân tôi nguyện vô điều kiện tặng lại cho Sở Vũ tiên sinh. Nếu trái lời thề, nguyện chịu hình phạt 3 đao 6 lỗ, đau đớn tột cùng. Cũng chẳng cần phải thề độc đến thế, phải dùng khí thế mà áp chế đám người này chứ. Những kẻ giang hồ như Tề gia, thế trước mặt quan nhị gia thì cũng bằng đem cả cha mẹ mình ra đặt cược rồi. Tề Trọng Khôn, ông Tề Trọng Khôn, chỉ số thông minh của ông chưa tới 50 hả? Ông già rồi lẩm cẩm sao? Sở Vũ này là cha ông hay là tổ tông của ông? Vô năng, cuồng nộ, vô dụng. Ông mắng ta, đợi ta ra ngoài rồi tính sổ với ông. Giờ có tiền thì cứ việc tăng giá, không có tiền thì ngậm cái miệng thối của ông lại. 1 tỷ 50 triệu, 1 tỷ 100 triệu, 1 tỷ 150 triệu. Sao cứ dè dặt thế? Tranh được thì cứ tranh, không tranh được thì ngồi bàn trẻ con đi. 1 tỷ rưỡi, đậu xanh, tiền ông ta là lá mít sao? Cuộc đấu giá này chẳng có kỹ thuật gì, toàn là sự ngang ngược. Đáng tiếc thay, nếu nhà họ Tống, Duyện Châu cũng tham gia, đôi bên đều là kẻ lắm tiền nhiều của, chắc chắn sẽ nổ ra một cuộc chiến giá cả. Nhà họ Thẩm rốt cuộc vẫn hơi hẹp hòi. Tề Trọng Khôn, ông muốn cùng ta so xem ai nhiều tiền hơn sao? Vậy thì ta sẽ phụng bồi đến cùng. 1 tỷ 8. 1 tỷ 8 sao? Cái giá này đã vượt quá mức giá cao nhất mà thị trường dự đoán. Còn có ai trả giá cao hơn không? Tề Trọng Khôn, ông còn theo được không? Ta khuyên ông đừng tăng giá nữa. Thái hợp hội của ông tuy lớn mạnh, nhưng rốt cuộc cũng không phải dân kinh doanh. Khả năng huy động vốn vẫn còn rất hạn chế. Liệu cơm gắp mắm thôi, không cần phải tranh với bọn họ làm gì. Sở tiên sinh, xin cứ yên tâm, họ nói cũng đúng, nhưng lại quá xem thường gia sản của Thái hợp hội chúng ta. 2 tỷ, nếu tôi không tính nhầm thì 1 tỷ 8 của nhà họ Thẩm lúc nãy hẳn đã là giới hạn của các người rồi. Không sợ nói cho các người biết, 2 tỷ này cũng là giới hạn của ta. Tuy nhiên, trong tay An tiểu thư vẫn còn 500 triệu. Nếu các người có thể ra giá trên 2 tỷ 5 thì ta thật sự chịu thua. Nhưng đáng tiếc thay, nhà họ Thẩm các người khoác lác thì giỏi, mà ví tiền thì chẳng được dày dặn cho lắm. Ông lão già khốn nạn, tập đoàn này sau khi bị xung công vốn đã sụt giảm rất nhiều.
Ông còn đổ nhiều tiền vào như vậy, ông có bị bệnh không đấy? Ta thích đấy, ông quản được sao? Thẩm Vi Vi, cô ra giá đi. Cô ra giá tiếp đi. Mãng phù không não. Chỉ cần dùng một chút mưu kế là đã dò ra được giá trần của ông rồi. Ông chỉ có thể ra giá đến 2 tỷ năm thôi nhỉ? Cô biết giới hạn của ta thì đã sao nào? Thiếu 100-200 triệu, có lẽ còn cố gắng xoay sở được. Khoảng cách 700 triệu này, cô lấy gì mà đấu với ta? Nhà họ Thẩm nếu quyết chơi đến cùng thì 700 triệu vẫn có thể gom góp được, nhưng kết cục rất khó kết thúc êm đẹp. Còn chiêu gì nữa không? Nói đi. 3 tỷ. 3 tỷ sao? Con gái, không được đâu. Chúng ta lấy đâu ra 1 tỷ? Bây giờ, người đàn bà nhà họ An kia nói không sai. Tập đoàn Cảnh Vân dù có giá trị đến đâu cũng không đến mức khiến vốn gia tộc sụp đổ. Lợi bất cập hại đó. Bố, bác, chúng ta chỉ cần bỏ ra 2 tỷ là được rồi. 1 tỷ còn lại sẽ có người chi trả giúp chúng ta. Vi Vi, chỉ cần cô quay lại với tôi, 1 tỷ này tôi lo. Thằng phá gia chi tử, dại gái. Nhà họ Trần sẽ không bỏ ra một xu nào cả. Nếu còn dính líu đến người đàn bà này, nhà họ Trần sẽ vĩnh viễn không ngóc đầu lên được. Nói thật nhé, cái ánh hào quang này, nhà họ Trần các người nếu muốn dựa hơi cũng không dựa được đâu. Ta thật muốn xem. Không dựa vào tên dại gái này. Với cái danh tiếng chuyên đâm sau lưng của nhà họ Thẩm các người, còn kẻ khờ dại nào sẵn lòng cho các người vay nhiều tiền đến thế? Vị này không phải là kẻ khờ dại nào cả, mà là nhân vật ngay cả Tề Trọng Khôn ông cũng phải ngước nhìn. Lâm thiếu, ra đây chào hỏi đám người quê mùa ở Minh Châu đi. Lâm Văn Sương, thế tử trấn Tây Vương. Đây là ai vậy? Mặt lạ quá. Đúng vậy, chưa từng thấy bao giờ. Tôi cũng chưa từng thấy. An tiểu thư, cô có quen không? Tôi không có ấn tượng gì cả. Tôi tên là Lâm Văn Sương, hoàng tộc Vân Châu. Hoàng tộc quý tộc, đó chẳng phải là dòng dõi hoàng gia sao? Đúng vậy. Nhân vật lớn tầm cỡ như vậy sao lại đến Minh Châu của chúng ta? Cho dù là tổng đốc Kinh Chập nhìn thấy cũng phải châm thuốc cho ngài ấy. Vân Châu là cố đô của Tây Tiêu quốc. Anh là hoàng tộc Tây Tiêu. Không sai. Không ngờ tên phế vật như anh cũng có chút kiến thức. Lâm thiếu đúng là hoàng tộc Tây Tiêu. Hiện tại tôi có Lâm thiếu chống lưng, các người còn muốn tranh giành với tôi sao? Tốt. Con gái, khắp thiên hạ này còn có thể quen biết nhân vật lớn như thế này, cha cảm thấy rất an lòng. Tề Trọng Khôn muốn so tài lực với hoàng thất Tây Tiêu sao? Các người. Sở tiên sinh, hiện tại không còn là chuyện Tề mỗ có thể xoay sở được nữa. Không sao, chỉ là tàn dư phía Tây mà thôi. Anh dám nói hoàng thất Tây Tiêu của ta là tàn dư phía Tây? Tây Tiêu đã sớm quy hàng đại hạ ta. Anh còn dám tự xưng là hoàng tộc? Không phải tàn dư thì là gì? Ta thấy là anh chưa từng bị thiết kỵ của Long Kỵ quân đại hạ dẫm đạp. Chưa thấy sợ. Ngày nay cả thiên hạ chỉ có một hoàng tộc duy nhất, đó chính là hoàng tộc đại hạ ta. Một nước bại trận đã cúi đầu xưng thân mà lại dám tự xưng là hoàng tộc. Đây là đại bất kính. Quá đáng hơn là hắn lại dám đến Minh Châu làm bộ làm tịch. Chẳng lẽ hắn không biết Lang Nha Vương đang ở Minh Châu sao? Dòng dõi hoàng gia. Có cần ta bảo chết xung tướng quân Kinh Chập châm cho anh một điếu thuốc không? Là Kinh Chập một kiếm phá tan 800 trọng giáp sao? Sở Vũ, anh bớt ở đây mà ngậm máu phun người đi. Ta nói cho anh biết, Lâm thiếu của chúng tôi chỉ là thói quen nhiều năm rồi, nhất thời chưa sửa được miệng mà thôi. Tây Tiêu đã quy hàng được 5 năm. 5 năm? Chẳng lẽ chừng đó thời gian còn chưa sửa được cái miệng sao? Theo ta thấy, không phải thói quen khó sửa, mà là không chịu chấp nhận sự thật, không cam tâm thôi. Vậy sao? Long Kỵ đại hạ không ngại dạy cho di tộc Tây Tiêu cách làm sao để cam tâm đâu. Năm đó Thần Sách thượng tướng dẫn dắt Long Kỵ đại hạ tiến về Vân Châu giao thành, cách thành 60 dặm. Lão hoàng đế Tây Tiêu vất vả đường xa, hai tay dâng hàng thư mà đến. Cảnh tượng đó thật sự rất hả hê. Sao? Lúc đó anh không có mặt hả? Khi đó tôi đang đi du học ở ngoài, năm ngoái mới trở về cố hương. Vậy nên anh mới không hiểu được thần uy của Lang Nha Vương, bất chấp quốc uy hiển hách của đại hạ, mang lòng phục quốc đó sao? Không dám. Không, hai vị thực sự hiểu lầm rồi. Tôi đến Minh Châu là phụng mệnh cha.
biết được Lang Nha Vương muốn làm vương bào, đặc biệt mang đến cực phẩm mã não, đặc sản của Vân Châu, dùng để làm điểm nhấn khảm nạm trên mãng bào. Vương bào chế tác đều do chức tạo ty thống nhất cung cấp nguyên liệu. Anh tặng Lang Nha Vương mấy hòn đá này để gây sự đặc biệt, là muốn kết bè kết phái hay là kết bảng doanh tư đây? Sở Vũ, đồ phế vật nhà anh, đừng có ở đây mà ăn nói sằng bậy. Sở Vũ nói không sai. Thẩm Vi Vi, cô mù luật hả? Ở đại hạ chúng ta, triều phục từ thân vương trở lên phải tuân theo quy chế viên mãn. Một mũi kim sợi chỉ cũng không được tự ý chế tác. Chuyện này nói nhẹ thì là vượt quá quy củ, nói nặng thì là đại nghịch bất đạo. Tên họ Lâm kia, anh muốn hại vương gia bị người ta công kích, công cao lấn chủ, coi thường hoàng quyền, ý đồ mưu nghịch. Đậu xanh, xúc vật. Lang Nha Vương này chính là ân nhân của người dân đại hạ chúng ta. Nếu Dương Nghiệt này muốn phục quốc, chắc chắn đầu tiên sẽ lật đổ Lang Nha Vương. Âm hiểm xảo trá, tội đáng phải chém. Tổng đốc Kinh Chập bắt kẻ gian lại hành hình giữa chốn công cộng. Không phải như vậy. Trong lòng tôi vô cùng kính ngưỡng Lang Nha Vương, xem ngài ấy là thần tượng đấy. Cái này thật đúng là không nhìn ra đấy. Với thân phận của cậu, nếu thật sự sùng bái đến vậy, sao lại đến cả Lang Nha Vương trông như thế nào mà cũng không biết hả? Xem ra ngưng chiến chẳng được mấy ngày, lại sắp khai chiến rồi. Lòng lang dạ sói, đáng lẽ phải lấy mạng tại chỗ. Mùi gì thế này? Đậu xanh, hắn tè ra quần rồi. Có thế mà cũng dám xưng là hoàng tộc quý tộc sao? Không, Kinh Chập đại nhân, chuyện này tôi có thể giải thích. Cha tôi đã thỉnh thị qua thánh thượng, thánh thượng đồng ý tôi mới đến tặng mã não đấy. Tôi chỉ đến sớm một chút thôi. Vài ngày nữa chỉ dụ của thánh thượng sẽ đến Minh Châu. Tây Tiêu Quốc tuy đã là chuyện quá khứ, nhưng dẫu sao cũng từng được phong vương ban quốc tính, đổi sang họ Lâm. Đối đãi với kẻ này, hai vị tướng quân vẫn là không nên khinh suất. Được thôi, cứ nể mặt trấn Tây Vương, tạm thời đợi 2 ngày vậy. Nếu anh dám nói dối, bản tướng quân nhất định sẽ lấy lưỡi anh. Hội đấu thầu tiếp tục đi. Hy vọng chư vị đều giữ quy củ một chút. Chúc mừng hai vị tướng quân. Lâm thiếu, anh không sao chứ? Đến mức tè ra quần thế này rồi. Không sao thế nào được. Trong này có 2 tỷ, tiêu hết sạch. Cũng đừng để 3 tên rác rưởi này đạt được ý nguyện. Tôi đi trước đây. Món nợ này từ từ tính. Mới 3 tỷ thôi, các người đã chịu không nổi rồi. Bây giờ là 3 tỷ 8. Còn ai dám tranh với tôi? Thế lực lớn dù suy tàn vẫn còn dư uy, dẫu sao cũng là hoàng tộc cũ. Dù mất đi vinh quang thì vẫn là vương được ban quốc tính. Chỉ tùy tiện vung một tấm thẻ ra đã có thể cứu được một doanh nghiệp. Chúng ta không thể so bì được. Tôi tính toán kỹ cũng chỉ có 2 tỷ 5. Khoảng cách lớn thế này, làm sao đây? Không thể trơ mắt nhìn sản nghiệp của anh cả Sở Thiên rơi vào tay bọn chúng được. Tôi thấy các người thay vì lo lắng chuyện đấu thầu, chi bằng lo xem sau khi ra ngoài sẽ sống thế nào đi. Lần này các người chọc giận thế tử trấn Tây Vương rồi. Phải nói là thời vận song hành, thiên mệnh thuộc về nhà họ Thẩm ta. Đang ở đường cùng mà vẫn chưa biết, sao dám vọng ngôn thiên mệnh? Đúng thế, có Lang Nha Vương trấn thủ Minh Châu, lũ bại khuyển vong quốc, sao dám càn rỡ chứ? Tranh luận bằng lời nói cũng vô nghĩa thôi. Chủ trì, đến lượt cô làm việc rồi đấy. Liệu còn ai trả giá cao hơn không? Chủ trì, tôi muốn trả giá lần 2. Sở Vũ, để tôi cho anh nếm trải thế nào là tuyệt vọng tận cùng. 3 tỷ 8. Để đả kích sự tự tin của Sở Vũ, trực tiếp tất tay. Đúng vậy, là tôi thì đã bỏ cuộc từ lâu rồi. Cũng may là Thẩm Vi Vi đã bám được thế tử trấn Tây Vương. Hào sảng vô cùng. Nhưng dù sao đây cũng không phải tiền của cô ta, đó cũng là 3 tỷ 8 tiền thật đấy. Phế vật, anh cứ ra giá đi.
Muốn ra thế nào thì ra. Ra giá đi phế vật. Bây giờ đến cả Tề Trọng Khôn cũng bó tay rồi. Thế nào? Hoang mang rồi chứ gì. Sở Vũ, em biết anh rất khó chịu, nhưng không còn cách nào khác đâu. Chỗ dựa của tôi chưa bao giờ là Tề Trọng Khôn. Trong tấm thẻ này chính là mức giá cao nhất tôi đưa ra hôm nay, để xem ai có thể lấy đi quyền điều hành của tập đoàn Cảnh Vân. Trong cái thẻ đó của anh có được mấy đồng? Cậu vẫn còn thua chúng tôi 1,3 tỷ đấy. Cậu có biết 1,3 tỷ là khái niệm gì không? Chỉ bằng việc cậu vào nhà máy vặn ốc vít, làm máy móc nóng đến bốc khói, cả đời này cậu cũng không kiếm nổi 1,3 tỷ đâu. Tên này chắc là mất trí rồi. Khó chịu quá đi. Ai rơi vào cảnh này mà không sụp đổ cơ chứ. Nhận được sự giúp đỡ của Tề gia, cứ tưởng đã nhìn thấy hy vọng, kết quả lại là thảm bại thế này. Sở Vũ, anh đừng như vậy, là em có lỗi với anh. Nếu em không đoạn tuyệt với nhà họ An, biết đâu em còn có thể giúp anh nhiều hơn. Chủ trì, mau công bố kết quả đấu thầu đi. Chơi với kẻ hề chẳng có gì thú vị. Đồ phế vật. Ngay từ đầu, cậu đã không nên đấu với Thẩm gia ta. Đừng trưng cái mặt đưa đám đó ra. Chúng ta vẫn chưa thua đâu. Chi bằng hãy xem thử số dư trong thẻ này của tôi đi. Tôi thật sự không nhìn nổi nữa rồi. Đồ phế vật, anh không thua nổi sao? Đã đến nước này rồi, anh còn muốn cứng đầu. Trong thẻ đó của anh mà có hơn 100 triệu. Ta gọi anh một tiếng cha. Cho dù cậu có muốn nhận làm cha, Sở tiên sinh đây cũng chưa chắc đã muốn nhận đứa con bất hiếu như cậu đâu. Nói nhiều vô ích. Chủ trì, chỗ cô có thể tra số dư đúng không? Được. Chủ trì, cô lại thật sự hùa theo tên phế vật này làm trò sao? Tôi nói cho anh biết, số dư trong thẻ này của anh, nếu không làm tôi hài lòng, tôi sẽ đi khiếu nại anh, có tin không? Làm quá lên rồi. Có bao nhiêu tiền mà làm cô sợ đến thế? Sở tiên sinh, thẻ này, số dư, cô làm chủ trì kiểu gì vậy? Uốn lưỡi cho ngay ngắn rồi hãy nói chuyện với tôi. Trong thẻ này có 60 tỷ. Cái gì? Sở dĩ tôi không đưa ra giá thầu là vì tôi không có mức giá cụ thể. Bất kể hôm nay mọi người ở đây trả bao nhiêu tiền, tôi đều sẽ cao hơn 100 triệu. Người nhà họ Thẩm còn thắc mắc gì không? Thẩm tiểu thư, cô không cần đếm đâu. Tôi sợ đếm nhầm. Đã đếm đi đếm lại mấy lần rồi. Không có dấu thập phân, quả thực là 10 chữ số không. Sở Vũ, anh đi cướp ngân hàng ở đâu vậy? Đồ phế vật như anh, sao có thể có mấy chục tỷ? Dù thế nào tôi cũng không tin nó lại có giá trị tài sản lớn đến vậy. Ngay cả Sở Thiên còn sống cũng không thể có nhiều tiền đến thế. Tôi nghiêm túc nghi ngờ lai lịch của cái thẻ này. Đúng vậy, Sở Vũ, rốt cuộc anh lấy trộm thẻ này ở đâu? Nếu không nói ra, chúng tôi sẽ báo quan. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Mời Sở tiên sinh nhập mật khẩu, hoàn tất giao dịch đấu thầu. Có phải thẻ của cậu ta không? Nhìn một cái là biết ngay thôi. Ông lại biết bày kế nhỉ? Anh ta mất mạng cũng sẽ không nói mật khẩu ra đâu. Mộ Vân, đi nhập mật khẩu đi. Anh không định nghĩ là cô ấy gặp may rồi đoán bừa mà chúng đấy chứ? Đoán bừa? Không cần. Mộ Vân, mật khẩu chính là ngày sinh dương lịch của em đấy. Đi đi. Quẹt thẻ thành công. Số tiền giao dịch là 3,9 tỷ. Không thể nào. Không thể nào được. Kể từ hôm nay, quyền điều hành tập đoàn Cảnh Vân thuộc về Sở Vũ. Sở tiên sinh, tôi có một bản hợp đồng ở đây. Mộ Vân, tập đoàn Cảnh Vân giờ là của em rồi. Cầm lấy nó, quay về bịt miệng người nhà em đi. Bây giờ em vẫn thấy như đang nằm mơ. Sở Vũ, anh thực sự đã bỏ ra 3,9 tỷ để lấy lại tập đoàn của anh cả sao? Sau này sẽ còn nhiều bất ngờ hơn nữa.
Tôi không phục, chắc chắn là có khuất tất. Thằng phế vật này không thể nào có nhiều tiền như vậy, nhất định là có thao túng ngầm. Vi không được ăn nói hàm hồ, công khai phỉ báng tổng đốc phủ. Cô ngông cuồng lắm. Người đâu? Lôi người họ Thẩm này xuống cho ta, dạy cho cô ta biết thế nào là chừng mực. Sở Vũ, ta nói cho anh biết, ta có Vương Thất Tây Tiêu chống lưng, chuyện này chưa xong đâu, sớm muộn gì ta cũng sẽ khiến anh thân bại danh liệt. Sở tiên sinh, có vài chi tiết cần trao đổi một chút, mời đi theo tôi. Sương Giáng, có vài thói quen cô cần phải thay đổi. Thẩm Vi này lại biết thân phận của cô. Chuyện như thế này không được có lần sau. Cô ta tự xưng là tổng tài tập đoàn Cảnh Vân, tôi còn tưởng là người nhà của anh. Không ngờ Thế tử trấn Tây Vương Lâm Văn Sương cầu kiến. Vương gia có gặp không? Cho hắn vào. Chúng ta thăm dò thực hư. Dù sao ta cũng không tin, đường đường là Thế tử trấn Tây Vương, không quản vạn dặm, chỉ để tặng mấy viên đá rẻ tiền. Chuyện hôm nay thực sự rất không vui. Không biết hai vị tướng quân có thể nể mặt đến khách sạn Lăng Quang trò chuyện, để tại hạ bày tiệc tạ lỗi. Thế tử, chúng tôi đều là những kẻ thua lỗ từ chiến trường trở về, những thủ tục rườm rà này thì miễn đi, chi bằng cứ nói thẳng. Vậy tại hạ xin nói thẳng, tại hạ muốn diện kiến Lang Nha Vương, phiền Kinh Chập tướng quân giúp đỡ. Thế tử, quả nhiên không phải chỉ để tặng mấy viên đá. Kể từ khi về Minh Châu, Lang Nha Vương chưa từng triệu kiến bất cứ ai. Cái thứ bại quốc như anh lại muốn là người đầu tiên diện kiến sao? Anh không gặp được Lang Nha Vương cũng được. Vậy phiền tướng quân chuyển giao bức thư cầu hôn này. Thư cầu hôn? Phụ thân tôi và Lang Nha Vương đều là người được phong vương, tặng mã não vốn không hợp lễ nghi. Để món quà này trở nên hợp tình hợp lý, phụ thân tôi hy vọng Lang Nha Vương có thể ban hôn một nữ tướng dưới trướng cho tôi. Cha con các người tính toán hay thật, dùng mấy viên đá rẻ tiền mà muốn lừa nữ tướng của chúng tôi. Vậy anh muốn cưới nữ tướng nào? Dưới trướng Lang Nha Vương lấy tiết khí để đặt tên. Tổng cộng có 24 vị nữ tướng, mỗi người đều là tuyệt sắc gia nhân. Ban đầu chúng tôi không dám chọn, thế nhưng hỏng rồi, là nhắm vào tôi rồi. Có mỹ nhân gặp một lần không quên, một ngày không gặp. Thôi, giọng điệu chua chát thế, có biết nói tiếng người không hả? Tại hạ mạo muội. Sương Giáng tướng quân có nguyện ý trở thành thế tử phi trấn Tây Vương không? Triều đình ban hôn cho phiên trấn, xưa này vẫn có. Anh nên cầu hôn với bệ hạ, cưới nữ tướng dưới trướng Lang Nha Vương. Có ý gì? Đồ nhãi con, anh có tư cách gì mà hỏi ta? Câu hỏi của Sở tiên sinh cũng chính là điều tôi muốn biết. Tướng quân chắc phải biết chứ. Nếu cưới công chúa trở thành phò mã thì phải đến kinh đô sinh sống, như vậy chẳng khác nào trở thành con tin. Ta thấy nguyên nhân sâu xa là vùng đất Tây Tiêu của anh đang thiếu võ tướng tài ba. Lập thế tử phi là giả, tìm một nữ tướng tài năng về Tây Tiêu để huấn luyện quân đội mới là thật, phải không? Nói bậy, tên dân đen kia dám vu khống Tây Tiêu ta như vậy, có tin ta lấy lưỡi anh không hả? Anh cứ thử đụng vào anh ấy xem. Sương Giáng tướng quân, cô đang làm gì vậy? Ta không quan tâm Lang Nha Vương có ban hôn hay không, dù sao ta cũng nhất định không gả cho anh đâu. Hỏi thì ta nói thẳng là đã có người trong lòng rồi. Người trong lòng mà cô nói chẳng lẽ là hắn? Còn chưa đủ rõ ràng sao? Biết hắn là ai không? Gia cảnh lụn bại, chỉ là một kẻ thứ dân, lấy gì mà so với ta? Hơn nữa, hắn và con gái nhà họ An hình như đang mập mờ với nhau mà. Thì đã sao? Ta không gả thì thôi, đã gả thì chỉ gả cho mình anh ấy, dù có phải làm thiếp cho kẻ thứ dân này, còn hơn là làm thế tử phi của anh. Cô, thế còn Kinh Chập tướng quân, cô có nguyện làm thế tử phi của Tây Tiêu ta không? Anh đúng là đủ trung thủy đấy nhỉ. Xin lỗi, bản tướng quân cũng thà làm thiếp của thứ dân, còn hơn làm thế tử phi. Hai vị tướng quân, trò đùa này chẳng buồn cười chút nào. Ai đùa với anh? Tôi với anh thân lắm sao? Thế tử, ngoài cái thân phận này ra, so với Sở tiên sinh, khoảng cách không phải là nhỏ đâu. Ăn nói bậy bạ, khoảng cách ở đâu? Xét về ngoại hình, Sở tiên sinh tướng mạo tuấn lãng, khí chất oai phong, còn thế tử điện hạ thì có phần đê tiện hơn. Ít nhất người ta cũng không mất kiểm soát đến mức tiểu cải ra quần như vậy. Cô, chửi người không chửi chỗ hiểm, các người quá đáng lắm rồi. Tên họ Sở kia
Ta nhớ mặt anh rồi, mối thù này chúng ta kết rồi đấy. Ta phụng bồi đến cùng. Người cũng đi rồi. Hai cô định bám lấy tôi đến bao giờ nữa? Cho ôm thêm tí nữa mà. Chờ anh cưới An Mộ Vân rồi là chẳng còn cơ hội đâu. Sư huynh, tôi vừa nói nguyện làm thiếp cho anh. Là nghiêm túc đấy. Đừng đùa nữa. Không đùa, cũng đâu có muốn làm vương phi. Tướng quân bây giờ là dị tính vương. Nạp vài phòng tiểu thiếp cũng hợp lễ chế mà. Sư huynh, có phải anh chê chúng tôi quanh năm chinh chiến xa trường nên không có chút nữ tính nào không? Đó đều là định kiến thôi. Vương gia, anh có thích không? Hồ đồ. Kinh Chập sư muội là người ta nhìn lớn lên từ nhỏ, vốn dĩ trung hậu thuần lương, sao lại bị cô dạy dỗ thành cái dạng gì thế này? Sư huynh, tôi cũng đâu còn là trẻ con nữa, đã lớn rồi. May mà bản vương công lực thâm hậu, ý chí kiên định. Nếu không hôm nay đã tiêu đời trong tay hai cô nàng này rồi. Sau này bảo Kinh Chập bớt qua lại với xương dáng thôi. Sở tiên sinh, mưu đồ của nhà họ Tống ở Duyện Châu đã được làm rõ. Sở Vũ và chó không được vào. Anh là Sở Vũ đúng không? Tôi không thể vào sao? Khách sạn hôm nay đã được bao trọn rồi. Chủ nhân đã nói. Biết chữ chứ? Sở Vũ và chó không được vào. Các người là người làm thuê, tôi không muốn động thủ. Cho một cơ hội, tránh ra. Thằng nhóc con, bày đặt ra vẻ gì chứ? Còn muốn xông vào hả? Tôi cảnh cáo anh em đây cũng từng tập qua đấy. Đừng tưởng mình biết đánh đấm. Cút. Anh em ơi, có kẻ đến phá đám, yêu cầu hỗ trợ. Cảm ơn các vị khách quý. Chắc hẳn mọi người đều biết, sau khi tập đoàn Cảnh Vân bị tịch thu, quyền quản lý đã được An gia chúng tôi giành được tại buổi đấu thầu. Người ta vẫn nói có chuyện vui thì tinh thần sảng khoái. Thảo nào hôm nay lão Thái Quân lại rạng rỡ đến thế. Có được tập đoàn Cảnh Vân, vị thế gia tộc đứng đầu của An gia lại càng không thể lay chuyển. Thật ra, ngoài tập đoàn Cảnh Vân ra, hôm nay An gia còn có hai chuyện vui nữa. Hai chuyện vui? Ta sẽ khiến An gia các người một chuyện cũng không thành. Tên họ Sở kia, anh thật sự là không biết xấu hổ. Ai mời mà anh tới đây? Ngoài cửa đã viết là Sở Vũ, An Đức Ung, cha của An Mộ Vân. Và chó không được vào rồi. Cậu không biết chữ hả? Ai nói với cậu là chuyện vui không thành? Thiếu Thu, Thế tử điện hạ, cao thủ của các người đã đến lúc xuất trận rồi. Ra đây. Cao thủ của Tống gia và sư phụ đi cùng ta, xin lộ diện một chút đi. Đồ sao chổi, ta biết anh có chút võ công, nhưng anh có thấy không, những người này là dành riêng cho anh đấy. Anh nên cảm thấy may mắn đi. Thấy chưa? Đây đều là những tông sư nổi danh, thậm chí là đại tông sư. Sở Vũ, cho dù cậu có giỏi đánh đấm đến đâu, cũng phải đứng đó mà nhìn. Sau khi xong tiệc mừng công, lão Thái Quân là người hiểu chuyện, biết mình đã nuốt lời nên chột dạ rồi sao? Ta đây vốn không hạ thấp thân phận để tranh cãi với cậu. Chư vị, thằng hề nhảy nhót này không cần để ý đến. Tiệc tiếp tục. Đúng rồi bà, sau khi tập đoàn Cảnh Vân sáp nhập vào An gia, tổng tài mới là ai vậy? Bà sẽ công bố ngay bây giờ. Chư vị, tổng tài mới của tập đoàn Cảnh Vân sẽ do cháu trai An Triều Vân của ta đảm nhiệm. Ngoài ra, trưởng tử của An gia, An Đức Ung sẽ thay thế vị trí của An Mộ Vân, tiếp quản vị trí tổng tài doanh nghiệp gia tộc An gia. Vậy thì chúc mừng hai người trước nhé. Đây cũng coi như là đã thấy được ánh mặt trời rồi. Chúc hai người sau này ở vị trí đó sẽ làm nên đại sự. Đây chỉ là tin vui thứ nhất của An gia chúng ta thôi. Vậy tin vui thứ hai
chính là tiệc đính hôn của cháu gái An Mộ Vân của ta và thứ tử Tống gia, Tống Thiếu Thu. Đưa tiểu thư lên đây. Mộ Vân, đồ già khốn nạn. Sao Mộ Vân lại suy yếu đến thế này? Hỗn xược, đồ không có giáo dưỡng. Nói chuyện với bề trên như vậy sao? Sở ra vốn dĩ chỉ là phường trọc phú, sao có thể đòi hỏi phong thái của hào môn chân chính chứ? Chó cùng rất dậu, sủa bậy mà thôi, có thể hiểu được. Sở Vũ, anh đừng lo cho em, đi nhanh đi. Ăn ra. Hết thuốc chữa rồi. Thiếu Thu, lại đây. Thiếu Thu, sau này cháu gái bảo bối này của ta đành phải nhờ cậu chăm sóc nhiều hơn rồi. Lão Thái Quân cứ yên tâm, Tống Thiếu Thu tôi nhất định sẽ đối xử với An Mộ Vân như báu vật trong lòng mình vậy. Thằng họ Sở kia, anh đúng là to gan bằng trời. Nhiều cao thủ ở đây như vậy, anh muốn tạo phản hả? Lão Thái Quân An gia tuy rằng đã hứa đợi tiệc xong mới xử lý thằng nhãi này, nhưng xem ra cần người của chúng ta ra tay sớm rồi. Sở Vũ, anh muốn mất mạng sớm đến vậy sao? Mộ Vân, lũ súc vật này đã làm gì em? Nó không nghe lời thì ta bỏ đói nó vài bữa, giữa chừng muốn chạy trốn thì ta tiêm thuốc an thần cho nó. Đồ già khốn kiếp, đồ hỗn trướng, còn muốn ra tay với ta sao? Thế tử điện hạ, Tống thiếu, ta thấy chuyện hôm nay muốn giải quyết êm đẹp là không thể rồi. Xin hai vị hãy nhanh chóng ra lệnh xử lý tên phế vật này. Ra tay, sinh tử không màng. Phế hắn đi, tuyệt đối không được làm bị thương Mộ Vân. Kẻ nào dám ra tay với Sở tiên sinh, lấy mạng không tha. Tổng đốc Kinh Chập, đây là tiệc mừng công riêng tư của An gia chúng tôi. Cô mang nhiều phủ quân đến như vậy là có ý gì? Muốn thực thi pháp luật thì cũng phải bắt kẻ đột nhập quấy rối bữa tiệc của chúng tôi chứ. Tổng đốc đại nhân, cô hết lần này đến lần khác bảo vệ Sở Vũ, cái thứ phế vật này cũng hơi có chút không hợp lý rồi. Tôi và vị hôn thê sắp cử hành lễ đính hôn rồi, anh ta đột nhiên lao lên cướp người. Chuyện này chẳng lẽ không được pháp luật bảo vệ sao? Đã nhắc đến pháp luật, vậy tổng đốc đây sẽ phổ biến lại pháp luật cho các người. Theo luật đại hạ, võ giả từ nhị phẩm trở lên tụ tập đông người đều phải báo cáo đăng ký với quan phủ. Ở đây có không dưới 10 vị tông sư, thậm chí còn có 1-2 vị là đại tông sư. Tụ tập lại thế này, đã báo cáo chưa? Ta là thân vương thế tử, theo luật có tư cách mang theo 5 hộ vệ thân tín. Thế này thì phạm luật sao? Đúng vậy, chỉ là chất lượng cao hơn một chút thôi. Còn tổng đốc đại nhân đây, cái Thái Hợp hội là thế lực gì? Mọi người đều biết rõ cả. Cô đi cùng với Tề Trọng Khôn, e là quá bao che cho cấp dưới của mình rồi nhỉ? Ở cùng với lão tử, sao lại là bao che cấp dưới chứ? Ta Tề Trọng Khôn là người giang hồ, nhưng lão tử làm toàn là việc kinh doanh hợp pháp. Đồ có mắt mà không nhìn thấy Thái Sơn nhà anh còn dám nói mỉa mai một câu nữa. Bây giờ lão tử tát vỡ mồm anh, đồ thất phu. Ta là kẻ thô lỗ, ta thừa nhận. Nhưng tục ngữ có câu, trượng nghĩa thường từ phương đô tể, kẻ phụ bạc đa phần lại là kẻ có học. Các người cứ tự cho mình là thanh cao, sao lại không làm chuyện của con người vậy hả? Lão Thái Quân, ước hẹn giữa bà và Sở tiên sinh, người biết cũng không ít đâu. Hôm nay ta đến là muốn hỏi, tại sao lại bội tín bội nghĩa? Đây là chuyện riêng của tôi, hình như không thuộc phạm vi quản lý của quan phủ nhỉ? Chuyện này đúng là không thuộc phạm vi của ta, nhưng mà nói chuyện thôi mà, nói vài câu cũng chẳng mất miếng thịt nào. Hoặc là bản thân lão Thái Quân cũng chẳng có mặt mũi nào để nói. Đi thôi Mộ Vân, anh cùng em qua đó ngồi, nghe bọn họ từ từ trò chuyện. Hôm nay không nói rõ thì đừng ai hòng rời khỏi đây. Đừng hòng mang Mộ Vân đi. Đồ cậy thế cậy quyền, đừng có mà ngông cuồng. Muốn nói lý thì nói cho đàng hoàng, dở trò côn đồ. Các người vẫn chưa đủ trình đâu. Chưa nói đến việc dùng vũ lực chống lại tổng đốc phủ và một vị tướng quân nhất phẩm triều đình phải chịu tội danh gì? Long bảng hạng 9 và hạng 10 liên thủ. Các vị thật sự có tự tin đánh một trận sao? Hai vị có phải là quá đáng quá rồi không? Rốt cuộc là ai quá đáng đây? Trước đó đánh cược, quay đầu lại là nuốt lời. An gia các người còn cần mặt mũi nữa không? Tập đoàn Cảnh Vân là do Sở tiên sinh giao cho tiểu thư Mộ Vân đưa một bản hợp đồng,
ký tên cháu trai bà vào thì chính là của cháu trai bà rồi sao? Dù sao thì giấy trắng mực đen, trên hợp đồng viết là Triều Vân. Bây giờ các vị có chút không phục. Vậy thì đã sao nào? Bà nghĩ tại sao lúc đó tôi lại không để Mộ Vân ký tên, mà lại cố tình mang hợp đồng về? Chẳng lẽ là hợp đồng âm dương? Hợp đồng đó quả thực chẳng có tác dụng gì. Bà cũng không nhìn xem con dấu tôi đóng. Trên con dấu viết chữ gì? Người đâu? Mang hợp đồng tới đây. Bà già phá tiền phá của, đám con cháu như lũ chuột nhắt, sao không lo an gia diệt vong? Cậu đồ khốn kiếp. Bà già, lời phê bình viết cho bà có hài lòng không? Mụ già kia, Sở tiên sinh say đắm cháu gái bà, không dám hé răng. Ta đây chẳng muốn nhịn bà nữa. Hôm nay Tề mỗ xin nói vài lời công đạo. Bà xem bà kia, làm vợ người ta cả đời, chẳng hiểu chuyện đời, đến lúc gần đất xa trời rồi lại muốn nhúng tay vào việc kinh doanh của gia tộc. Bà có cái tầm nhìn, có cái năng lực đó không? Sao nào, An gia hưng thịnh thì không có công lao của bà, còn An gia lụn bại lại có phần bà góp vào. Không thế thì bà không có cảm giác tồn tại đúng không? Nhà họ An dựa vào đâu mà diệt vong? Mẹ tôi làm thế gọi là xoay chuyển tình thế. Gia nghiệp lớn như thế của nhà họ An lại giao cho một cô gái trẻ tuổi thế này sao? Anh cút sang một bên đi. Khi lão gia còn sống đã chẳng coi trọng anh rồi. Đám con trai nhà họ An các người, chỉ cần có một người nên thân thì lão gia làm sao phải trọng dụng một đứa cháu gái cách đời chứ? Tề tiên sinh, mọi người đều là người có địa vị, ông nói chuyện cũng nên giữ chút phong độ đi. Bà mà cũng tính là người có địa vị sao? Bản thân làm những chuyện gì trong lòng bà không tự biết hả? Già mà không mất mạng là giặc, có biết không? Đáng mất mạng thì tự đào hố mà nhảy xuống. Nằm im đấy cho rồi, đừng ra ngoài gây họa cho thế hệ sau nữa, làm sụp đổ nhà họ An. Bà không sợ khi xuống địa ngục biến thành quỷ gặp chồng ở dưới đó ông ta bỏ bà sao? Tề Trọng Khôn, ông Tề gia mắng hay lắm. Thật hả dạ, người ta cứ bảo chúng tôi là lưu manh. Thấy cả nhà các người làm mấy chuyện thất đức này, một tên lưu manh như tôi cũng không nhìn nổi nữa. Thứ gì thế không biết. Các người đã không coi trọng Mộ Vân. Để tôi xem cái nhà này không có cô ấy sẽ thối nát đến mức nào. Tôi cứ chờ xem các người hối hận. Chúng ta đi. Cái tiệc mừng công quái quỷ gì chứ? Dọn dẹp hiện trường, người không liên quan nhanh chóng rời đi. Quay lại đây. Các người, em có thấy hôm nay anh làm quá trớn không? Em chỉ là lo lắng đối thủ của anh bây giờ nhiều như vậy mà em lại không thể giúp anh với tư cách đại tiểu thư nhà họ An. Như vậy tình cảnh của anh sẽ càng khó khăn hơn. Bệnh nặng phải dùng thuốc mạnh, không để họ thực sự cảm thấy đau. Họ sẽ không bao giờ coi em ra gì đâu. Em cứ yên tâm ở nhà anh, đợi thái độ nhận sai của họ đủ tốt rồi hãy về. Em yên tâm, anh không bắt em phải đoạn tuyệt với gia đình. Họ chắc chắn sẽ đến cầu xin em, hơn nữa là rất nhanh. Nhưng dù họ có quản lý không tốt gia tộc, họ đến cầu xin em cũng là vì đã nhận ra năng lực của em. Sự coi trọng như vậy thực sự có thể gọi là tình thân sao? Chuyện này, Sở Vũ, anh cưới em đi. Sau khi ông nội qua đời, trên thế giới này em không còn người thân nào nữa, cho nên em càng kiên định chờ anh trở về. Nếu trên thế giới này có một người quan tâm em, yêu thương em, người đó chắc chắn là anh. Em đã đánh cược đúng. Mộ Vân, em nghiêm túc đấy hả? Không phải là nhất thời bốc đồng chứ? Sở Vũ, anh cưới em, làm chồng của em, làm người thân của em, cho em một mái nhà, được không? Đến giờ ăn rồi, còn lâu mới tới giờ cơm. Bây giờ chúng ta vẫn còn thời gian để làm việc khác. Anh thật là, sao từ khi kết hôn xong anh lại biến thành con sói chưa từng được ăn thịt thế này, không biết kiềm chế chút nào, giữa ban ngày ban mặt thế này. Mộ Vân bây giờ lại tỏ ra ép rồi. Vậy mà đêm qua lúc hút dương khí của anh đâu có vẻ đạo mạo trang nghiêm như thế. Biệt thự cách âm tốt, không sợ em la hét đâu. Ai la hét chứ? Sở Vũ đâu? Sở Vũ, mau giao chị tôi ra đây.
Lão Thái Quân, mời bà uống trà. Gọi Sở Vũ ra đây. Chúng tôi phải đưa Mộ Vân đi. Biết các người ở đây rồi. Mau ra đây đi. Nếu còn không chịu ra, tôi sẽ đốt trụi căn nhà này của các người. Cho cậu 10 lá gan, cứ thử xem. Tiểu Vũ, sau này đều là người nhà cả. Không được nói năng như vậy. Đây là... Lão già khốn kiếp. Xem ra bà không chịu uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt rồi. An Mộ Vân, cô nhìn xem đây là thứ gì. Đúng là không có chút tôn ti trật tự nào với bà nội cả. Người lớn tuổi là tôn quý, kẻ nhỏ tuổi phải biết khiêm nhường. Đứa con bất hiếu, con định làm phản sao? Có phải con định ngay cả bà nội này cũng không nhận nữa rồi không? Mộ Vân, người nhà có chuyện gì mà phải ầm ĩ thế? Bình tâm lại, từ từ mà thương lượng. Nói xem, các người tìm tôi có chuyện gì? Nếu muốn đòi lại tập đoàn Cảnh Vân thì miễn bàn. Đó là tài sản của nhà họ Sở. Các người dám đòi, còn tôi thì không có mặt mũi mà đưa. Bà nội, cô ta cánh đã cứng rồi. Có được tập đoàn Cảnh Vân trong tay nên giờ chẳng nhận người thân nữa rồi. Mộ Vân, tập đoàn Cảnh Vân chúng ta có thể không lấy, nhưng dự án Lang Nha Vương Phủ còn nhất định phải giao cho nhà họ An chúng ta làm. Bà An, bà chắc chứ? Còn gọi ta là gì? An Mộ Vân, cô ở đây nói móc nói mỉa cái gì thế? Lão Thái Quân, bà bớt giận đi. Mộ Vân, nhìn là biết có hiểu lầm với các người rồi. Mẹ, bà già khốn kiếp. Tôi nể tình bà là bà nội của Mộ Vân nên đã nhẫn nhịn bà vô điều kiện. Xem ra hôm nay bà tới đây là để gây chuyện. Đồ sao chổi. Hôm nay Tề Trọng Khôn và Tổng đốc Kinh Chập đều không có ở đây. Một mình con thì làm được trò chống gì mà dám la lối trước mặt ta? Đủ rồi, các người muốn tự mình đi hay muốn tôi tiễn khách? Cô dám, đây là bà nội của chúng ta đấy. Con nhỏ khốn nạn, con muốn chọc tức mất mạng ta phải không? Lúc bà đẩy người ta, khí thế mạnh mẽ lắm cơ mà. Chắc là chưa mất mạng ngay được đâu. Tôi không quan tâm, hôm nay hoặc là con dao dự án Lang Nha Vương Phủ ra, nếu không thì đi theo tôi kết hôn với nhà họ Tống. Có lẽ bà vẫn chưa biết, tôi và Sở Vũ đã đăng ký kết hôn rồi. Về mặt pháp luật, chúng tôi là vợ chồng chính thức. Có ích gì chứ? Bà nội chưa đồng ý, bố mẹ chưa đồng ý, sổ hộ khẩu cũng chưa cầm. Tổng đốc Kinh Chập dùng đặc quyền làm giấy cho các người thì không được tính. Sao? Gia quy phong kiến của các người chẳng lẽ còn lớn hơn cả luật pháp? Đừng nói với tôi nhiều lời nữa. Hai yêu cầu, hôm nay ít nhất con phải đồng ý với tôi một cái. Nếu không thì lão thân đây hôm nay sẽ ngồi lì ở đây. Mất mạng cũng phải mất mạng ở đây. Tôi không đi nữa. Bà đã không được tích sự gì, mà ăn vạ cũng chẳng ra hồn. Nếu bà còn như thế nữa, tôi chỉ đành gọi người khiêng bà về nhà họ An thôi. Trời Phật ơi, đúng là gia môn bất hạnh mà. Sao lại sinh ra một đứa cháu bất hiếu, không nhận người thân thế này chứ? Bà An, đây chính là cái sự thanh lịch, quý phái mà bà vẫn hay nói sao? Thôi đi, Mộ Vân, giao dự án cho bà ta đi. Cái gì? Anh điên rồi hả? Lão Thái Quân, đứng dậy đi, tôi giao hợp đồng cho bà. Hợp đồng chúng tôi đã chuẩn bị sẵn rồi, nhưng đừng có giở trò với tôi. Lại đây Triều Vân, cho cậu ta ký đi. Yên tâm đi, nói chuyện cho bà là chuyện, tuyệt đối không giở trò. Bà nội, con dấu lần này không có vấn đề gì đâu. Mộ Vân, con còn chẳng bằng một người ngoài. Chúng ta nuôi con hơn 20 năm nay, nuôi một con chó còn tốt hơn nuôi con. Triều Vân, chúng ta đi. Dự án lớn như vậy, anh nói cho là cho. Nếu bà ta làm loạn thì cứ để bà ta làm loạn đi. Hơn 70 tuổi đâu rồi, để xem bà ta còn sức làm loạn được bao lâu. Mộ Vân, đừng nóng vội. Sao con có thể không nóng vội cho được? Mẹ không biết đấy thôi. Tập đoàn Cảnh Vân hiện tại đang ở tình thế rất khó xử. Đây là dự án của chính quyền, vốn đầu tư cực kỳ lớn. Như vậy, tập đoàn Cảnh Vân có thể nhanh chóng đi vào quỹ đạo. Đây đúng thật là lấy nước chữa cháy đi rửa chân cho người khác rồi. Mộ Vân, em xem này, dự án này nghe có vẻ rất đáng sợ phải không? Số vốn lớn như vậy, nhưng em đã nghĩ đến chưa? Không có sự hỗ trợ của Tổng đốc Phủ, tập đoàn Cảnh Vân không nuốt trôi được.
Nhà họ An liệu có làm nổi không? Ý anh là tổng đốc phủ sẽ không ứng vốn cho họ. Không chỉ tổng đốc phủ không ứng vốn, ngay cả ngân hàng cũng sẽ không cho họ vay đâu. Hơn nữa, với năng lực của bố em và An Triều Vân, họ không xoay sở nổi đâu. Vậy nếu dồn họ vào đường cùng, để người khác thừa cơ trục lợi thì sao? Yên tâm đi, không quá một tuần đâu, họ nhất định sẽ quay lại quỳ xuống đất, khóc lóc van xin chúng ta. Cầm lấy. Tôi cũng thấy lạ thật đấy, sao đi đâu cũng gặp hai người thế nhỉ? Sao? Biết tôi với bố tôi hôm nay đến làm thủ tục vay vốn, cố tình đến chặn đường chúng tôi hả? Chặn đường các người thì chúng tôi được lợi gì? Tất nhiên là thấy chúng tôi đang làm dự án Lang Nha Vương phủ, thuận buồm xuôi gió. Các người muốn đòi lại hả? Nói cho mà biết. Nằm mơ đi. Không phải ai cũng giống các người. Chúng tôi chỉ đến để ký hợp đồng vay vốn thôi. Yên tâm, chúng tôi sẽ không làm những việc lật lọng mất mặt như vậy đâu. Nói đi cũng phải nói lại, công trình mới lấy được 3 ngày, vốn của nhà họ An đã không theo kịp rồi, phải đến ngân hàng vay vốn cơ hả? Vốn liếng nhà họ An chúng tôi hùng hậu nhường nào. Đây chẳng qua chỉ là một dự án lớn hơn chút thôi. Sao, muốn kéo sập chúng tôi hả? Đúng thế, chúng tôi chỉ cảm thấy vay vốn thì kinh tế hơn thôi. Như vậy, áp lực tài chính cũng nhỏ hơn. Ra là vậy, thực ra tôi khá lo cho các người đấy. Dạo gần đây, tôi nghe nói các ngân hàng lớn đã đưa các người vào danh sách đen rồi, không thể nào cho các người vay được nữa. Vậy xem ra các người có vay được khoản vay này không, cũng chẳng ảnh hưởng gì cả. Tin vịt anh nghe ở đâu vậy? Ở khắp Minh Châu này, có ngân hàng nào dám không cho nhà họ An chúng tôi vay vốn? Theo tôi thấy thì chắc là hắn không hiểu tín dụng của thế gia đứng đầu có khái niệm là gì đâu. Nói cho anh biết, khoản vay hôm nay nếu mà không làm được, cái đầu của thiếu gia đây sẽ lấy xuống cho anh làm bóng đá. Tôi cứ nói thẳng thế đấy. Thấy chưa? Giám đốc Đỗ của ngân hàng này là chỗ quen biết cũ với nhà họ An chúng tôi. Giám đốc Đỗ. Giám đốc Đỗ này là bạn lâu năm của bố tôi. Chắc là ông ấy sẽ không gây khó dễ cho khoản vay của nhà họ An đâu. Đừng nói là bạn lâu năm, dù là bố ruột hay bố nuôi của hắn đi chăng nữa, chỉ cần muốn giữ cái bát cơm này thì dù là ai cũng không dám cho hắn vay tiền đâu. Lão Đỗ, đang trong giờ làm việc, hãy gọi đúng chức danh. Được. Giám đốc Đỗ, lần này chúng tôi đến đây đại diện cho tập đoàn An Thị, muốn làm thủ tục vay 1 tỷ. Xin lỗi, công ty chúng tôi hiện chưa có đủ vốn, không cho vay được. Giám đốc Đỗ, vậy 200-300 triệu cũng được mà. Cũng không được, ngân hàng lớn thế này mà 200-300 triệu cũng không cho vay được sao? Anh đùa tôi đấy hả? Chuyện này là sao? Với thực lực của An gia các người mà ngay cả số tiền nhỏ này cũng không vay nổi sao? Anh biết hả? Không nghe người ta nói là chưa đủ vốn, phải vài ngày nữa mới được sao? Ra là vậy. Thế còn khoản đã được xét duyệt của tôi hôm nay cũng không lấy được sao? Anh đang nằm mơ giữa ban ngày hả? Tập đoàn An Thị còn chẳng vay được tiền, cái tập đoàn Cảnh Vân đang bị tổn thương nguyên khí của anh mà đòi vay được sao? Sở tiên sinh, khoản vay của ngài đã được tổng hành dinh dặn dò từ sáng rồi. Tôi sẽ sắp xếp người chuyển tiền vào tài khoản tập đoàn Cảnh Vân ngay. Tôi vẫn là đánh giá cao anh rồi. Tập đoàn An Thị không vay được tiền là vì số tiền quá lớn, còn anh vay vài triệu, thậm chí là vài trăm nghìn, vẫn là chuyện dễ dàng mà. Mộ Vân, cô rời khỏi An gia, đi theo cái tên Sở Vũ này mà ra nông nỗi này sao? Đến vài trăm nghìn cũng phải đi vay, chắc là không còn cơm mà ăn rồi phải không? Dẫu sao cũng là chị em cô đấy, chỉ cần mở miệng nói một câu mềm mỏng, vài trăm nghìn này tôi vẫn có thể cho cô mà. Cậu tự nhìn cho kỹ đi, xem số tiền tôi vay rốt cuộc có phải là vài trăm nghìn không? Nào, để tôi xem hai người lặn lội đường xa tới đây là vay bao nhiêu tiền. 2 tỷ. Đưa đây tôi xem. Không thể nào. Tập đoàn Cảnh Vân của các người liên tiếp xảy ra biến động, tổng giá trị thị trường cũng chỉ tầm 3-4 tỷ, sao có thể vay được số tiền lớn thế này? Sở tiên sinh, An tiểu thư, khoản vay 2 tỷ đã được chuyển vào tài khoản tập đoàn Cảnh Vân rồi. Hai vị còn có nhu cầu gì khác không? Đậu xanh, thằng họ Đỗ kia, anh dám giở trò với tôi hả? Tập đoàn Cảnh Vân rách nát mà anh cho vay 2 tỷ. An ra tài sản cả chục tỷ, vay 1 tỷ mà anh nói với tôi là thiếu vốn. Thằng họ An kia, tôi đang giữ thể diện cho anh đấy. Anh không biết là An gia các người đã bị tất cả ngân hàng liệt vào danh sách đen rồi sao? Nói láo. An gia chúng tôi đang ở thời kỳ hoàng kim, sao có thể bị ngân hàng liệt vào danh sách đen được? Nói, có phải ông đã nhận được lợi lộc gì từ hai đứa nó không? Cậu không phải bảo tôi là phế vật sao? Tôi làm gì có bản lĩnh đó. An gia có bị liệt vào danh sách đen hay không? Các người cứ thử đến ngân hàng khác hỏi là biết ngay thôi. Việc gì phải ở đây làm khó giám đốc Đỗ chứ? Cảm ơn đã thấu hiểu. Không tin được mà. Đường đường là gia tộc lớn nhất Minh Châu mà lại không vay nổi tiền. Thằng họ Đỗ kia, tôi nói cho ông biết, chúng tôi đang xây dựng vương phủ cho Lang Nha Vương đấy.
Cái ngân hàng nhỏ bé rách nát của ông mà dám gây khó dễ cho khoản vay của chúng tôi. Cứ đợi đấy. Công việc xây dựng vương phủ dù có thuận lợi xuyên suốt cũng phải tới cuối năm mới hoàn thành được. Nhưng bây giờ mọi chuyện lại chẳng hề thuận lợi. Vương phủ bao giờ hoàn công không quan trọng, thi công chỉ cần không chắn lối đi vào hạ viên của anh cả là được. Sở Vũ chạy tới xem thi công. Có phải hối hận vì đã nhường công trình cho đám người An gia kia rồi không? Cũng nhờ có anh cả đấy. Nếu không thì vận may trời cho này đâu có rơi xuống đầu chúng ta. Anh vẫn chưa biết sao? An gia đã bị tất cả các ngân hàng liệt vào danh sách đen, không vay được tiền, chỉ đành vay Tống ra 20 tỷ. Bây giờ không trả nổi tiền rồi, chỉ còn cách mang công trình vương phủ này ra thế chấp. Nhưng chúng mất mạng cũng không ngờ tới thứ Tống gia muốn chẳng đơn thuần chỉ là công trình này. Tiện nhân với cún, thiên trường địa cửu. Câu này đúng là đạo lý sâu sắc thật. Phải rồi, chẳng phải các người đã bị Tống thiếu thu coi là quân cờ bỏ đi rồi sao? Sao lại quay sang làm tay sai cho hắn ta rồi? Cả cái Minh Châu này e là cũng không tìm ra được kẻ thứ ba hèn mọn đến mức này. Anh cũng chỉ cứng miệng được mấy ngày nữa thôi. Anh phế Tống thiếu thu, đắc tội Tống gia, cứ chờ người tới thu xác đi. Tôi khuyên Kinh Chập đại nhân sớm rút lui. Cái mối quan hệ mờ ám không thấy được ánh sáng của cô và hắn, một khi bị khui ra tới tai Lang Nha Vương, tương lai tiêu tan còn coi là kết cục tốt. Cẩn thận thân bại danh liệt. Không ngoài dự đoán, Tống Thiếu Đông vì muốn báo thù cho Tống Thiếu Thu đã cấu kết với Lâm Văn Sương. Chỉ có kẻ ngu ngốc Lâm Văn Sương kia mới cho rằng tôi và Sương Giáng có quan hệ mờ ám với anh. Hai kẻ ngốc này chắc không phải chỉ tới để dương oai diễu võ đâu. Chúng cố tình nói Tống gia xử lý xong An gia rồi sẽ tới đối phó ta. Xem ra chỉ là đòn tung hỏa mù. Gọi điện cho Sương Giáng. Bên phía Mộ Vân thế nào rồi? An lão thái quân đích thân dẫn cả nhà tới, nước mắt nước mũi tèm lem cầu xin Vương phi trở về chủ trì đại cục. Theo như đã thỏa thuận, Vương phi đã đồng ý, hiện tại đang trên đường về An gia. Dẫn người của cô giám sát chặt chẽ bọn chúng, nhớ kỹ bảo vệ vợ ta cho tốt. Sư huynh, nổi gió rồi. Ván cờ này sắp kết thúc rồi. Mộ Vân, trước đây đều là lỗi của bà, nhưng bây giờ chỉ có con mới cứu được An gia chúng ta ra khỏi nước sôi lửa bỏng. Chị, ly rượu này coi như là em xin lỗi chị. Con gái cả cái An gia này đúng là con có năng lực nhất. Bố trước đây cũng có lỗi là bố quá đề cao bản thân. Cháu gái ngoan, con nhìn xem, bố và em trai con đều chân thành xin lỗi con như vậy rồi. Con cũng uống một ly đi, coi như là tha lỗi cho họ. Trong rượu này không có thuốc mê gì chứ? Con gái, con nói gì vậy? Chúng ta đều là người thân của con có thể hại con sao? Được, có câu này của ông, tôi uống đi. An Mộ Vân, đã lâu không gặp. Anh là Tống Thiếu Đông, đại thiếu gia nhà họ Tống. Cái tên bạn trai nhỏ của cô đã đánh em trai Thiếu Thu của tôi thành tàn phế. Cô tưởng chuyện này kết thúc rồi sao? Những chuyện Thiếu Thu chưa làm xong cứ để tôi làm nốt. Chị, chúng ta dù sao cũng là người một nhà, chỉ cần dâng chị cho nhà họ Tống, nhà họ Tống sẽ tha cho tôi. Chị cũng coi như là đóng góp lớn cho gia tộc rồi. Chúng tôi không lừa chị đâu. Đúng vậy, con đúng là có năng lực vực dậy nhà họ An. Nhưng nếu để con đè đầu cưỡi cổ thì sau này đàn ông nhà họ An chúng tôi còn mặt mũi nào mà nhìn đời nữa. Các người sẽ không đạt được mục đích đâu. Sở Vũ hiểu rõ các người quá mà. Sở Vũ, cô không thật sự nghĩ rằng cái tên ngốc đó sẽ đến cứu cô chứ?
Nói cho cô biết, tối nay hắn ta cũng là Bồ Tát đất qua sông, thân mình còn khó giữ. Dân đen, người đàn bà của anh đang ở trong tay ta. Nếu không muốn cô ta mất mạng hay thất thân, thì một mình đến nhà kho bỏ hoang phía nam thành phố. Thế tử, xung quanh đã được thăm dò kỹ lưỡng. Sau lưng hắn không có đuôi, trên xe cũng không có người đi cùng. Đồ dân đen, anh đúng là kẻ si tình thật đấy. Vì An Mộ Vân biết rõ là tử lộ mà vẫn dám một mình đến đây. Nhưng nếu anh yêu cô ta đến thế, tại sao lại dây dưa không rõ ràng với Sương Giáng và Kinh Chập chứ? Mối quan hệ giữa tôi với Kinh Chập và Sương Giáng rất đơn giản. Chỉ là mối quan hệ đó anh không thể ngờ tới thôi. Mấy lời nhảm nhí đó không cứu nổi mạng anh đâu. Nói thật cho anh biết, An Mộ Vân không ở đây. Cái bẫy đêm nay là dành riêng cho anh đấy. Cô ta chỉ là một mắt xích trong đó thôi. Sao hả? Cho dù Kinh Chập và Sương Giáng bảo vệ anh, thì bản thế tử vẫn có cách để vây lấy mạng một đại tông sư như anh. Trong lúc khâm phục trí tuệ cao siêu của bản thế tử, anh cũng nên cảm thấy vinh hạnh. Dù sao thì, với thân phận của bản thế tử, chẳng cần phải tốn công sức như vậy để vây lấy mạng một kẻ như anh là người đầu tiên đấy. Cao siêu sao? Anh bị ta nhìn thấu từ trong ra ngoài rồi, mà vẫn còn đắc ý được hả? Quả nhiên như Thẩm Vi Vi nói, anh có chút bản lĩnh, nhưng bản lĩnh lớn nhất vẫn là cái miệng cứng. Đến nước này rồi, anh còn ra vẻ ta đây, có ý nghĩa gì sao? Thế tử, cứu tôi với. Kế hoạch của chúng ta đều bị Sở Vũ tính toán hết rồi. Thế tử, trí tuệ của anh và Tống Thiếu Đông này đúng là ngọa long phượng sổ đấy. Anh dù có nhiều mưu mẹo đến đâu thì có ích gì chứ? Trước sức mạnh tuyệt đối, anh có thể làm nên trò chống gì? An Mộ Vân đã được cứu rồi. Chắc là Kinh Chập đã ra tay cứu cô ấy nhỉ? Vậy giờ anh tính sao? Rất đơn giản. Đánh. Nếu anh mượn được thanh yêu kiếm của Kinh Chập, ta còn sợ anh làm nên sóng gió. Chứ thứ đồ chơi không có tên trong kiếm phổ mà anh cầm trên tay, chắc là đồ thủ công mua ngoài vỉa hè hả? Chắc còn chưa mài bén đâu nhỉ? Hôm nay tông sư tụ hội, Long Hổ bảng đã có tới 6 vị ở đây rồi. Dưới thế công vây hãm, dùng kiếm gì đều như nhau cả thôi. Kết cục vẫn là anh phải mất mạng. Đừng nói nhảm với hắn nữa, mau ra tay đi. Lát nữa Kinh Chập với Sương Giáng mà tới, sẽ phiền phức lắm đấy. Chút ánh sáng đom đóm cũng dám tranh sáng với vầng trăng sao? Chư vị, theo ta lên. To gan. Anh là Lục Tranh, hạng nhất Long bảng, cựu thượng tướng nước Tây Tiêu, đại đô đốc Vân Châu hiện tại. Lục Tranh sao? Coi như tên dân đen nhà anh cũng có chút kiến thức. Không sai, chính là Lục Tranh. Ta thừa nhận, ta không ngờ anh lại đánh đấm giỏi đến vậy. Nhưng chắc chắn anh cũng không ngờ được ta có thể khiến cha mình điều động Lục Tranh tới. Trấn Tây Vương quả thật thương con trai hết mực nhỉ. Thế nhưng vào lúc này anh qua Minh Châu e là hơi trái quy củ đấy. Chỉ cần lấy mạng anh, rồi trong đêm quay về Vân Châu, ai mà biết được hắn từng ra ngoài chứ. May mà bản thế tử đã chuẩn bị nước đi này từ trước. Anh có giỏi đánh đến mấy, chẳng lẽ còn thắng nổi hắn sao? Lục Tranh, nói cho tên dân đen này biết, anh xếp thứ mấy trên Long bảng. Trước khi Bắc Quốc diệt vong, hắn xếp thứ 6 trên Long bảng. Hiện tại đã là đại tông sư đứng đầu Long bảng. May mắn được Lang Nha Vương coi trọng chút tài mọn này của tôi. Thế nhưng kiếm khí của các hạ
bừng bừng sắc bén như trẻ tre, không nên là kẻ vô danh tiểu tốt. Trên long bảng là thứ mấy? Long bảng sao? Xem ra năm đó ta đã không để lại ấn tượng sâu sắc gì cho anh rồi. Lục Tranh, mở to mắt của anh ra, nhìn cho kỹ. Ta là ai? Thần sách thượng tướng. Vật đổi sao rồi? Vương gia, ngài đã không còn là chàng thiếu niên của ngày xưa nữa rồi. Lục Tranh mắt kém, nhất thời không nhận ra. Lục Tranh, anh bị úng não hả? Nói cái quái gì thế hả? Thế tử, ngài gây họa lớn rồi. Vị này chính là quân thần đại hạ, người từng thu phục Tây Tiêu. Thần sách thượng tướng cũng chính là Lang Nha Vương hiện nay. Hắn là Lang Nha Vương? Không, không thể nào. Chắc chắn là anh đang trêu ta. Anh đang trêu ta đúng không? Thế tử vô tri, mạo phạm vương giá, cúi xin Lang Nha Vương tha tội. Xin hãy tha cho hắn một mạng. Nước Tây Tiêu cũng nên đổi thế tử rồi. Thằng nhãi này, chân cẳng của nó thích chạy lung tung quá. Sở Vũ, cái đồ dân đen, anh có tư cách gì mà đòi đổi thân phận thế tử của ta? Mạo phạm rồi, thế tử điện hạ. Đôi chân của người này đã bị phế, sẽ không chạy lung tung nữa đâu. Thằng họ Sở kia, đồ dân đen, có đánh mất mạng ta cũng không tin anh là Lang Nha Vương. Sớm muộn gì ta. Chuyện phế thế tử, tôi nghĩ Trấn Tây Vương nhất định sẽ tôn trọng ý kiến của ngài. Đây không phải ý kiến, mà là lựa chọn. Hoặc là đổi thế tử, hoặc là thiết kỵ của Long Kỵ đại hạ san phẳng Vân Châu. Tôi thấy triều đình chắc sẽ chẳng bận tâm đến một vị Trấn Tây Vương đâu nhỉ. Tuân mệnh Lang Nha Vương. Họ nói Lâm Văn Xương đã gọi rất nhiều cao thủ đến đối phó với anh. Anh không sao chứ? Kinh Chập chắc chưa nói với em về thân phận của anh nhỉ? Em nghĩ bao nhiêu hạng tôm tép có thể làm hại được anh? Anh thật sự là cái rắm. Sở Vũ, tôi nói cho anh biết, tốt nhất là anh mau thả tôi ra, nếu không tôi sẽ cho anh biết tay. Nếu anh không la lối thì tôi đã quên mất sự hiện diện của anh rồi. Sương Giáng, tên phế vật này giao cho cô xử lý. Vâng. Vậy tôi muốn cho hắn tịnh thân. Tùy cô. Chúng ta đi thôi. Sương Giáng đại nhân, tôi sai rồi. Cô đừng qua đây. Đừng mà. Tên xúc sinh Sở Vũ đó chắc là nhận được tin từ phía Kinh Chập. Lang Nha Vương sẽ tổ chức quốc tang vào ngày mùng 8. Lúc trước chỉ nhắc qua một câu. Hắn thật biết cách tự tô điểm cho bản thân mà. Thật là đáng tiếc. Đêm qua Thế Tử Gia và Tống Đại Thiếu đã bày ra một cái bẫy tử thần cho hắn. Tên phế vật này chắc không ngờ được rằng chính mình còn chẳng sống nổi đến ngày mùng 8. Sở Vũ, sao anh vẫn chưa mất mạng? Tống Đại Thiếu, Thiếu Đông, cậu là ai? Cậu đã làm gì con trai tôi? Bố, họ đánh thiếu thu tàn phế rồi, còn cắt giống con nữa. Bố, cái gì? Sở Vũ, sao anh dám làm vậy? Anh không sợ mất mạng sao? Lâm Văn Xương đã phái bao nhiêu cao thủ đến, chẳng phải tôi vẫn đang sống rất tốt sao? Tôi nhớ rằng yêu cầu của tôi là cả gia tộc các người phải có mặt đầy đủ. Cả tộc phải mặc tang phục. Xem ra các người không hề để tâm đến lời tôi nói, còn đang giả vờ làm màu. Hôm nay là ngày cử hành quốc tang của Lang Nha Vương. Cậu mang hũ cho cốt của tên anh cả quá cố kia đến đây. Cậu có biết mình đã phạm vào quốc pháp rồi không? 4 vị vương gia vùng biên ải đến viếng quốc tang.
Người không phận sự tránh ra, mở đường. Ăn trực cái gì thì tôi đều đã thấy qua, nhưng ăn trực quốc tang thì từ xưa đến nay anh đúng là kẻ đầu tiên đấy. May mắn để anh thoát được cái bẫy tử thần. Hôm nay 4 vị vương gia biên ải cùng tới. Đủ thấy Lang Nha Vương coi trọng đám tang này đến mức nào. Tôi xem anh làm sao thoát khỏi cơn giận của Lang Nha Vương. Mời Lang Nha Vương khoác mãng bào. Tiễn đưa huynh trưởng. Đây là đang quay phim hả? Kinh Chập đại nhân. Sở Vũ, cậu ta là Lang Nha Vương, sao có thể như vậy được? Tôi không tin. Tôi tuyệt đối không tin. Tên súc sinh này tuyệt đối không thể nào là Lang Nha Vương, người đứng trên vạn người. Tôi muốn báo thù cho con gái tiểu ý của tôi. Cha, Vương thượng, đều do người nhà họ Thẩm tự tìm đường mất mạng. Chúng tôi bị lừa thôi. Xin Vương thượng tha cho nhà họ Trần. Mộ Vân, hiện tại con là Vương phi, không thể quên đi gia đình mẹ đẻ của mình được đâu nhé. Anh rể, hồi nhỏ chúng ta thân thiết lắm mà. Em vốn là cái đuôi nhỏ của anh mà. Các người hạ độc tôi, thế mà nhà họ An lại không bị truy cứu. Đó đã là nể tình xưa nghĩa cũ rồi. Sau này tự mình lo liệu đi. Chị không thể tuyệt tình như vậy được. Quốc tang trang nghiêm, còn dám ồn ào, coi như gây loạn. Anh cả ta đã an nghỉ, việc tang là trọng. Trước tiên hãy vào hạ viên. Những việc ân oán công tội đợi đến trước mộ anh cả ta rồi hãy nói. Cung tiễn huynh trưởng của Lang Nha Vương. Anh linh nhập lăng. Cung tiễn huynh trưởng của Lang Nha Vương. Anh linh nhập lăng. Anh, chúng ta đi thôi. Mộ của Sở Thiên, kiêu hùng Sở Thiên, cả đời làm việc thiện nhưng không có kết cục tốt, mất mạng oan uổng. Mỗi khi nhớ lại đều khiến bản vương đau lòng không thôi. Hôm nay trước mộ phần này, một vài ân oán nên thanh toán cho xong. Nhà họ Thẩm, nếu các người biết an phận thủ thường, này đáng lẽ đã là thân tộc của vương thượng, nào ngờ lòng lang dạ sói, độc như rắn rết. Các người có nhận tội không? Nhận tội, chúng tôi nhận tội. Nhưng oan có đầu, nợ có chủ. Kẻ mưu hại Sở Thiên tiên sinh và đắc tội với Lang Nha Vương chỉ có mấy người chúng tôi. Xin vương thượng đừng giận lây sang cả nhà họ Thẩm. Ta đã cho các người cơ hội. Chỉ cần toàn tộc các người mặc áo tang sám hối trước mộ. Các người lại đến được mấy người, còn mặc đồ gì thế kia? Tôi đúng là bị ma xui quỷ khiến rồi. Lấy mạng người chồng yêu thương tôi, liên lụy cả nhà họ Thẩm. Rõ ràng chỉ thiếu chút nữa là trở thành vương thân quý tộc rồi. Vậy mà vì một tập đoàn Cảnh Vân nhỏ bé, thật là ngu xuẩn tột độ, nực cười tột độ. Tôi cũng nguyện tự kết liễu trước mộ. Xin vương thượng tha cho nhà họ Trần. Khởi bẩm vương thượng, hai đứa con cháu bất hiếu của nhà họ Tống chúng tôi, những việc làm ở Minh Châu, chúng tôi hoàn toàn không biết gì cả. Ngài có hoạn nó cũng được, lấy mạng nó cũng chẳng sao. Nhà họ Tống ở Duyện Châu tuyệt đối không oán thán. Ngoài ra, nhà họ Tống chúng tôi nguyện dâng ra một nửa gia sản. Nửa năm sau đó, lúc nào cũng sẽ có con cháu dòng chính nhà họ Tống quỳ dài trước mộ Sở Thiên để canh giữ đèn trường minh cho ngài. Kinh Chập, giám sát cho tốt bọn họ. Nếu chỉ là nói suông, đối phó cho có lệ, đầu lìa khỏi cổ. Rõ. Anh, linh hồn nơi chín suối của anh có thể an nghỉ rồi. Anh cả, lên đường bình an. Sở Thiên tiên sinh, lên đường bình an. Sở Thiên tiên sinh, lên đường bình an.